thượng Tôi lưu chưa trước bao mắt giờ này nhớ thực có sự một là người anh bạn trai như của anh, cô, chứ đừng nói bị đến tất là cả mọi người vây xem như vậy. Trong lòng Trương Giai Giai vừa kích động vừa kiêu ngạo lại có chút ngượng ngùng, nhưng vẫn bước nhanh tới trước mặt Trương Dịch. Anh, sao anh lại thế này? Cô đỏ mặt nói, cảm thấy vô cùng tự hào khi thấy người khác nhìn mình với ánh mắt ghen tị. Loại cảm giác hài lòng này còn mãnh liệt hơn so với lúc cô nhận được học bổng quốc gia. Thì ra được người khác hâm mộ là cảm giác sảng khoái như vậy. Yêu yêu. Trương Dịch cười nói với Trương Giai Giai, không phải buổi tối em muốn cùng nhau đi ăn à? Dẫn em đi thay đồ với một số đồ dùng nữa. Sắp tốt nghiệp rồi, không thể luôn mộc mạc thế này được. Lâm Phong phía sau nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, trên mặt lúc xanh lúc trắng. Trước mặt một đám anh em của hắn, cô gái mà hắn đang tán tỉnh trong nháy mắt đã rơi vào vòng tay của một đại gia khác, đây không phải là vả hắn một phát trước mặt mọi người sao? Thế nhưng, Lâm Phong thật đúng là không có sức mạnh gì đi tranh giành với người ta. Người ta lái Pagani Zonda, hắn lái Mercedes-Benz, căn bản không phải đại gia cùng cấp bậc. So với Trương Dịch, nhà hắn còn chẳng thể gọi là khá giả. Dường như cảm nhận được ánh mắt trêu đùa của bạn bè xung quanh, Lâm Phong có chút phẫn hận, mở miệng nói, này, Trương Giai Giai, từ lúc nào mà cậu tìm được quả bạn trai giàu có thế? Tôi còn tưởng rằng cậu thật sự là một đóa hoa sen thuần khiết chứ. Còn không phải cậu đang tìm người bao nuôi đây sao? Hắn còn tưởng rằng Trương Dịch là Sugar Daddy mà Trương Giai Giai tìm được bên ngoài. Dù sao toàn bộ học viện đều biết, cô gái xinh đẹp lại đơn thuần như Trương Giai Giai có gia cảnh không được tốt cho lắm. Cho nên, một soái ca giàu có đột nhiên xuất hiện trước mặt cô, chắc chắn là kim chủ bao nuôi cô. Người xung quanh nghe được lời này, cũng ném ánh mắt khinh thường về phía Trương Giai Giai. Đương nhiên, chỉ có nam sinh mới khinh thường, vì họ cần dùng loại thái độ này để che giấu sự bất lực khi không có tiền. Nếu có tiền, ai mà lại không muốn ôm mỗi tay một cô, tiện tay có thể móc ra rất nhiều tiền để bao nuôi con gái chứ. Mà các nữ sinh chỉ đơn giản là ghen tị. Nếu có thể được soái ca có tiền lại đẹp trai như vậy bao nuôi, các cô cũng muốn. Trương Giai Giai căm giận nhìn Lâm Phong một cái, cậu nói cái gì vậy? Đây là anh ruột của tôi đấy, đầu óc có bệnh à? Lâm Phong không thể tin được nhìn Trương Giai Giai, anh ta là anh ruột của cậu. Chuyện này không có khả năng, ai cũng biết nhà cậu từ nông thôn lên, ở đâu ra mà có người anh nhiều tiền như thế. Mọi người cũng rất hoài nghi, bởi vì trên người Trương Giai Giai toàn là hàng vỉa hè, quần áo và giày tuy sạch sẽ, nhưng đều bị giặt đến trắng bệch, rõ ràng điều kiện gia đình rất bình thường, thậm chí có thể nói là không tốt. Tuy nhiên, trong đám đông lại có bạn học của Trương Giai Giai, lúc này mới nói, tôi nhớ rồi, anh ấy đúng là anh trai của Trương Giai Giai. Trước đây anh ấy thường đến trường chúng ta tìm Giai Giai, tôi có nhìn thấy. Nói xong, hắn còn cảm thán một câu, trước kia nhìn rất mộc mạc, không ngờ anh ấy lại giàu như vậy, khiêm tốn quá đi. Trương Dịch khẽ mỉm cười, mấy lời của những học sinh này, căn bản không thèm để ở trong lòng. Hắn chỉ xoa xoa đầu Trương Giai Giai, bất đắc dĩ nói, đã sớm nói với em rồi, cho dù em không muốn cho người khác biết nhà chúng ta có tiền, cũng không cần luôn ăn mặc mộc mạc thế này chứ. Thôi được rồi, chuyện này cũng tốt, sẽ không ai quấy rầy em học tập. Những lời này dường như đang giải thích cho mọi người lý do tại sao trước đây Trương Giai Giai trông rất nghèo. Nhất thời, tất cả mọi người tại hiện trường đều sôi trào. Ôi trời, cú twist này cũng gắt quá đấy, thì ra Trương Giai Giai lại là một tiểu thư nhà giàu, một mực giả nghèo trong trường. Ảnh hậu Oscar, diễn cũng sâu quá rồi, mãi đến khi tốt nghiệp mới lộ. Cậu khoan hãy nói, phòng ngủ bên cạnh tôi còn có một người bạn, ở trường cả ngày chỉ biết chơi game, trông cứ lôi thôi lếch thếch. Kết quả là 2 ngày trước ba cậu ấy tới đón cậu ấy, lái một chiếc BMW kép hơn 2 triệu luôn. Về sau bọn tôi mới biết, gia đình cậu ta làm bất động sản. Ai nói gì chứ, bạn cùng phòng của tôi ở với nhau 4 năm, trông cực kỳ bình thường. Kết quả là vừa tốt nghiệp một cái, ba mẹ người ta ở Thanh Bắc đã sắp xếp cho cậu ta công việc thuộc top 500 vị trí tốt nhất thế giới luôn. Mấy nữ sinh vốn còn đang ghen tị với Trương Giai Giai và cả mấy nam sinh phẫn nộ vì Trương Giai Giai được bao nuôi, lúc này trên mặt đều lộ ra biểu cảm xấu hổ. Bọn họ lại đi nghi ngờ một tiểu thư nhà giàu, bọn họ xứng sao? Mà rõ ràng gia đình Trương Giai Giai có tiền như vậy, lại còn có thể trải qua cuộc sống mộc mạc như thế. Nghĩ như vậy, ánh mắt mỗi người nhìn về phía cô đều mang theo vẻ nể phục sát đất. Trương Giai Giai kích động đến nỗi sắp rơi nước mắt. Trong thời gian 4 năm đại học, mọi người xung quanh đều biết điều kiện gia đình cô không tốt. Thường xuyên sẽ có người dùng ngôn ngữ hoặc ánh mắt biểu đạt sự khinh miệt đối với cô. Còn có một số người luôn dùng ánh mắt thương hại nhìn cô, giống như mình rất cao thượng, thực chất lại càng khiến cô tổn thương hơn. Cô vẫn cắn răng chịu đựng, càng học hành chăm chỉ hơn, chỉ để một ngày có thể thay đổi vận mệnh của mình, để cho người khác coi trọng mình. Thì ra có tiền, thì ra trở thành người đẳng cấp, thì ra cảm giác được người hâm mộ lại sung sướng đến vậy. Cho nên,
Khi Trương Dịch nói dối cô là tiểu thư nhà giàu, cô cũng không vạch trần lời nói dối trắng trợn này của anh trai, mà chỉ yên lặng thừa nhận chuyện này. Trương Dịch nhìn về phía Lâm Phong, nhớ tới bộ dạng hắn vừa dây dưa với Trương Giai Giai, nhất thời khóe miệng hơi nhếch lên một chút. Trong ánh mắt chăm chú của mọi người, hắn từng bước một đi về phía Lâm Phong. Ánh mắt mọi người đều nhìn về phía Lâm Phong, dường như muốn nhìn xem tên phú nhị đại này sẽ có kết cục như thế nào. Sắc mặt Lâm Phong cũng trắng bệch, căng thẳng nuốt nước miếng. Vừa nghĩ đến chuyện một phú nhị đại nhỏ bé như mình lại không biết tự lượng sức đi tán tỉnh đại tiểu thư nhà người ta, hắn hoảng sợ muốn chết. Trương Dịch đi tới trước mặt Lâm Phong, từ trên cao nhìn xuống hắn bằng ánh mắt trịch thượng. Dù không nói lời nào cũng đã tạo thành áp lực cực lớn cho hắn ta. Lâm Phong kiên trì nói, anh, mấy lời vừa rồi đều là hiểu lầm thôi, em đang theo đuổi Giai Giai đấy. Trương Dịch nghe được lời này, bỗng nhiên khinh thường xùy một tiếng. Ha ha, cậu muốn theo đuổi em gái tôi, cậu xứng sao? Một câu cậu xứng sao, đã khiến Lâm Phong xấu hổ đỏ ửng mặt mày, nhưng không có dũng khí phản bác. Trước mặt Trương Dịch, hắn ta hoàn toàn là một kẻ nghèo hèn. Chàng trai trẻ, theo đuổi con gái không có gì sai, nhưng đáng sợ nhất chính là không rõ mình có mấy cân mấy lượng. Cho nên tốt nhất cậu vẫn nên từ bỏ đi. Với điều kiện của cậu, không hề xứng với em gái tôi. Trương Dịch xoa xoa chiếc đồng hồ trị giá mấy ngàn vạn của mình, cảnh tượng này đương nhiên được mọi người nhìn thấy. Ôi, đồng hồ đẹp quá, có ai biết cái này không? Cái đồng hồ kia ít nhất cũng phải 50-60 vạn ấy chứ, giàu thật đấy. Cậu không biết gì thật à, không hiểu thì câm miệng đi, 500-600 ngàn cái gì cơ. 500-600 ngàn cũng không mua nổi cái dây đeo của nó đấy. Đó là Vacheron Constantin Caritai, có giá 5 triệu đô Mỹ, tương đương với 3-40 triệu tệ. Hả? Một chiếc đồng hồ có thể đáng giá như vậy thật luôn hả? Vậy không phải bằng cả một căn hộ ở trung tâm thành phố sao? Ai, thế giới của kẻ có tiền, cậu không hiểu được đâu, nói với cậu cũng vô ích. Nếu muốn hỏi hiện tại toàn trường ai là người xấu hổ nhất, không hề nghi ngờ chính là Lâm Phong. Bây giờ hắn làm sao còn là phú nhị đại diễu võ dương oai trong trường như lúc trước được nữa. Rõ ràng biến thành một tên ăn mày tự ti thương hại, hèn mọn đến tận xương tủy. Trương Dịch cũng không nhìn hắn, thản nhiên nói, ra giá đi. Sau này không được quấy rầy em gái tôi nữa. Câu nói này chọc cười không ít người. Đây là lời thoại kinh điển trong phim thần tượng, thường là cách ba mẹ quyền lực của nam chính muốn đuổi nữ chính đi, điều này tượng trưng cho sự sỉ nhục nữ chính. Không ngờ Trương Dịch lại dùng nó với Lâm Phong. Lâm Phong xấu hổ vô cùng, là một người đàn ông làm sao dám mở miệng chào giá được. Hắn chỉ có thể cúi đầu nói, thật sự xin lỗi anh. Từ nay về sau em tuyệt đối không bao giờ quấy rầy tiểu thư Trương nữa. Rất xin lỗi, rất xin lỗi. Hắn luôn miệng xin lỗi, sau đó cúi đầu vội vàng chạy mất. Phía sau truyền đến một tràng tiếng cười nhạo, khiến cho Lâm Phong càng chạy nhanh hơn. Trương Dịch nhìn bóng lưng buồn cười của hắn ta, chỉ cười khinh miệt một cái rồi bước trở lại xe. Đi thôi, đi mua sắm. Trương Dịch tự mình mở cửa xe cho Trương Giai Giai, thản nhiên nói. Những lời này đối với các nữ sinh xung quanh lần nữa tạo thành lực sát thương cực lớn. Họ cũng muốn có một người anh trai giàu có dẫn họ đi mua sắm khắp nơi. Lúc này Trương Giai Giai vô cùng vui vẻ, nhưng vẫn không quên tao nhã lên xe. Trương Dịch khởi động xe, nghênh ngang rời đi trong ánh mắt hâm mộ của một đám học sinh. Trương Giai Giai ngồi ở ghế lái phụ, trên khuôn mặt nhỏ nhắn vẫn còn đọng lại nỗi hưng phấn chưa thể tản đi. Chuyện vừa xảy ra ở cổng trường sung sướng đến mức khiến cô cảm thấy nỗi uất ức mà mình phải chịu đựng suốt 4 năm đại học đã biến mất. Cô tò mò đánh giá nội thất bên trong chiếc Pagani, hưng phấn hỏi Trương Dịch nói, anh lấy đâu ra chiếc xe này thế? Đẹp quá, em thấy mọi người nói nó giá 50 triệu, là thật sao? Trương Dịch mỉm cười, trả lời, không kém nhiều lắm, tuy anh không hay tìm hiểu về xe sang trọng, nhưng chắc là ở tầm giá đấy. Trương Giai Giai mím môi, lặng lẽ hỏi, xe này thuê một ngày đắt lắm đúng không? Anh có tâm quá đấy, vì giúp em lấy lại mặt mũi mà lần này rất chịu chơi luôn, vất vả cho anh rồi. Cho tới bây giờ, cô vẫn không tin chiếc xe này thật sự là của Trương Dịch. Trương Dịch bất đắc dĩ cười cười, nhưng đổi lại là hắn, chắc chắn cũng sẽ có loại hoài nghi này. Dù sao người nhà của mình bỗng nhiên trở nên siêu giàu, đổi lại là ai cũng cảm thấy không thể tưởng tượng nổi. Chiếc xe này thật sự là của anh, không phải anh đã nói với em rồi sao? Bây giờ anh có rất nhiều tiền, xe, quần áo, giày dép, đều là của anh. Trương Giai Giai mở to hai mắt, không thể tin được ôm đầu mình. Em, sao em lại cảm thấy hơi choáng? Không phải em đang nằm mơ đấy chứ? Tuy ngày hôm qua Trương Dịch cho cô 10 vạn tiền tiêu vặt, nhưng cô cũng chỉ nghĩ anh trai mình mới vừa phát đạt một chút. Làm sao cũng không tưởng tượng được, hôm nay hắn lại lái xe sang trị giá 50 triệu đến trường học đón mình. Đây quả thực là chuyện cổ tích. Rốt cuộc là làm sao anh lại kiếm được nhiều tiền như vậy?
Trương Dịch thản nhiên cười, nhưng không trả lời vấn đề này, bởi vì hắn còn chưa nghĩ ra một lý do thích hợp nào để tự bào chữa. Cho nên hắn chỉ trả lời một cách mơ hồ, tóm lại là chính đáng có được, dăm ba câu với em không thể nói rõ được, sau này em sẽ biết thôi. Tóm lại là, hiện tại em nhớ kỹ cho anh. Nhà chúng ta có tiền, sau này không ai có thể bắt nạt nhà chúng ta, hoặc là coi thường chúng ta nữa, em hiểu không? Những lời này đâm trúng chỗ đau khổ nhất trong lòng Trương Giai Giai. Từ nhỏ đến lớn, vì nguyên nhân gia đình mà bị người ta coi thường quá nhiều. Mấy anh em bọn họ không muốn nhiều lời, nhưng trong lòng đều âm thầm kìm nén, muốn trở thành một người đứng trên tất cả. Em biết rồi, anh lợi hại lắm, sau này em cũng muốn thành công như anh. Trương Giai Giai vung nắm đấm lên. À mà, chúng ta đang đi đâu vậy? Cô tò mò hỏi. Ngay từ đầu Trương Dịch vẫn luôn thần bí, chỉ nói muốn tới tìm cô, cũng không nói muốn làm gì. Trương Dịch nhìn thoáng qua em gái mình, cả người cộng lại không vượt quá 300 tệ, mỉm cười nói, đi mua mấy bộ quần áo mới cho em. Khu thương mại Hoa Toa nằm ở trung tâm con phố thương mại thịnh vượng nhất thành phố Thiên Hải, có diện tích 25.000 m². Đây là nơi mua sắm cao cấp thịnh vượng nhất ở thành phố Thiên Hải hay thậm chí là toàn bộ nước Hoa Hạ. Nơi này có thể nói là không ai không biết không người không hay, bởi vì mọi thương hiệu xa xỉ mà bạn biết đều có thể được tìm thấy ở đây. Người bình thường đi ngang qua nơi này đều sẽ cảm thấy e ngại, căn bản là không dám lại gần, sợ rằng những người mặc vest chỉnh tề đứng đón khách ở cửa sẽ mỉm cười mời chào họ vào mua hàng. Cho nên tuy là khu thương mại nổi danh nhất Thiên Hải nhưng đây lại là nơi xa lạ nhất với người bình dân. Ai ở Thiên Hải cũng đều biết, một ly nước ở đây còn có thể bán với giá 40-50 tệ, một bữa ăn chưa tới mấy ngàn căn bản là không đủ no. Có thể nói đây là thiên đường mua sắm của giới nhà giàu, có thể được đến đây mua sắm là ước mơ lớn nhất của rất nhiều người. Bãi đậu xe ở đây trông giống như một triển lãm xe sang, với đủ loại Bentley, Lamborghini ở khắp nơi. Nếu bạn lái một chiếc Mercedes-Benz hay BMW kép tới đây, có lẽ bạn sẽ cảm thấy hơi xấu hổ vì chiếc xe của mình chưa đủ tầm. Ở một nơi như thế này, ngay cả những bảo vệ canh cửa cũng đều rất tự hào, dù chỉ nhận được mức lương hàng tháng từ 4 đến 5 nghìn. Nhưng khi xe Trương Dịch lái xe ngang qua, người qua đường vẫn không khỏi chú ý đến hắn. Mau nhìn kìa, logo của chiếc xe kia, không phải chứ, là Pagani Zonda sao? Ôi, chiếc này cả nước cũng chỉ có mấy cái, trước đó tôi cũng đã nghe ở Thiên Hải có người có chiếc xe này, cuối cùng hôm nay cũng được thấy rồi. Mấy cô gái mặc hàng hiệu, đeo túi LV không nhịn được thốt lên. Một số là tiểu thư nhà giàu, một số là dân xã hội đến săn lùng đàn ông giàu có. Chung quy cũng đều là người đã từng gặp vô số người biết thể diện, đương nhiên có thể nhận biết các loại xe sang trọng. Nhưng đây vẫn là lần đầu tiên bọn họ được tận mắt thấy Pagani. Những người đi đường xung quanh lần lượt dừng lại, vốn dĩ họ đến đây để mua sắm, nhưng bây giờ họ không khỏi muốn xem chủ nhân của chiếc xe này là ai. Bởi vì bất kể chủ nhân của nó là ai, chắc chắn cũng phải là nhân vật có tiếng ở thành phố Thiên Hải. Trương Dịch dừng xe ở lối vào trung tâm thương mại, sau đó mở cửa xe bước ra ngoài. Khi mọi người nhìn thấy một anh chàng đẹp trai mặc đồ hiệu, khí chất phi thường bước xuống xe, lại nhìn thấy một cô gái xinh đẹp ăn mặc mộc mạc đứng bên cạnh, họ không khỏi thì thầm bàn tán về thân phận của hai người. Trương Giai Giai ngẩng đầu nhìn bảng hiệu đèn LED khổng lồ của Hoa Toa, trong mắt có chút phấn khích xen lẫn chút lo lắng. Cô chưa từng được tới đây, nhưng cô cũng giống như bao cô gái khác, luôn ước mơ có thể được tới đây dạo chơi một lần. Hôm nay chúng ta tới đây để sắm quần áo, giày dép, tất cả đồ dùng mà sau này em cần phải mua cho bằng đủ. Trương Dịch mỉm cười nói. Hắn đút tay vào túi quần, cứ đứng như vậy nhìn Hoa Toa, chính xác là bộ dạng của nhân vật chính. Trên thực tế, thương mại Hoa Toa là tài nghiệp của tập đoàn Thịnh Thế, nói cách khác, hắn là ông chủ của nơi này. Không cần đến nơi đắt tiền vậy đâu, em, chọn đại một ít quần áo là được mà. Trương Giai Giai lo lắng nói, nhưng trong lòng lại cảm thấy vô cùng vui sướng. Có một người anh trai luôn chiều chuộng mình quả thực rất tuyệt. Trương Dịch chỉ nhún vai, sau đó đưa chìa khóa xe cho nhân viên lễ tân. Khu mua sắm cao cấp này đương nhiên có dịch vụ đỗ xe nên hắn không cần phải tự tìm chỗ đậu xe. Chiếc xe này cho dù bị bỏ ở bãi đậu xe cũng không ai dám trộm, bởi vì toàn bộ thành phố Thiên Hải chỉ có một chiếc, báo án một cái là có thể tìm ra được ngay. Trương Dịch dẫn Trương Giai Giai bước vào Hoa Toa trước ánh mắt tò mò của nhiều người. Nhớ cho kỹ này Giai Giai, chẳng bao lâu nữa em sẽ bước ra xã hội rồi, sẽ hoàn toàn khác với đại học của em. Ở đại học chỉ cần em chăm chỉ đọc sách là có thể đạt được thành tích tốt, được giáo viên và bạn bè công nhận. Nhưng ra xã hội, chỉ cố gắng để được người khác công nhận thì thật sự vô ích. Trước hết, em phải có danh tiếng tốt cái đã. Người ngoài xã hội muôn hình muôn vẻ, thấy tiền là sáng mắt, bắt nạt kẻ yếu dè chừng kẻ mạnh là chuyện có thể bắt gặp ở mọi nơi. Cho nên, em nhất định không được để người khác coi thường. Nếu em còn mặc những bộ đồ mộc mạc thế này, bọn họ sẽ lập tức coi thường,
thậm chí là bắt nạt em. Nhưng nếu họ thấy trên người em toàn là đồ hiệu, sẽ lập tức kính sợ em, công việc sau này của em cũng sẽ càng thuận lợi hơn. Anh là người từng trải, nhất định phải nghe lời anh, Trương Dịch ân cần dặn dò Trương Giai Giai. Trương Giai Giai sắp làm việc tại tổng bộ của tập đoàn Thịnh Thế, những người ở đó đều là tầng lớp xã hội ưu tú, 89% trong số họ đều là sinh viên tốt nghiệp từ các trường đại học đẳng cấp thế giới. Em gái của hắn sau này sẽ đảm nhiệm vị trí cấp cao ở Thịnh Thế, sao có thể để người khác xem thường được. Trương Giai Giai nghe anh mình nói vậy liền gật đầu, đúng thật là ở trường cô luôn cảm nhận được, thái độ của mọi người với kẻ nghèo và kẻ có tiền hoàn toàn khác biệt. Ra ngoài xã hội, sự chênh lệch là chắc chắn sẽ càng rõ rệt hơn. Sau đó cô ngoan ngoãn đi theo Trương Dịch, nhìn mọi thứ xung quanh bằng ánh mắt tò mò. Bước vào hoa toa như mở ra một cánh cửa đến một thế giới mới cho Trương Giai Giai. Cô chưa bao giờ đến một trung tâm mua sắm lớn như vậy, và cô không thể tưởng tượng rằng một trung tâm mua sắm lại có thể lộng lẫy như một lâu đài Tây Âu thời Trung Cổ thế này. Những cây cột vàng huyền ảo trong đại sảnh là tác phẩm của một nhà thiết kế người Ý, chạy từ tầng 1 đến tầng trên cùng. Thiết kế trong suốt kèm theo những đường gân vàng khảm bên trong trông vô cùng duyên dáng và trang nhã. Toàn bộ khu mua sắm được thiết kế theo cấu trúc xoắn ốc lên từng tầng giống như tháp Babel, tay vịn của thang máy đều được dát vàng tuyệt đẹp. Từ tầng trên cùng treo một mái vòm màu trắng và vàng, một chiếc đèn chùm khổng lồ trị giá ít nhất hàng chục triệu treo xuống những mặt dây chuyền lộng lẫy, thật giống như đang mơ. Mỗi tầng, mỗi cửa hàng đều được trang trí trang nhã như thế, cả dàn nhân viên phục vụ đều mặc quần áo làm việc gọn gàng. Trông họ không hề giống nhân viên bán hàng, nói đúng hơn là giống như lãnh đạo cấp cao ở văn phòng. Ngay cả sàn nhà dưới chân cũng sạch sẽ và sáng láng như một tấm gương. Chỗ này, xịn quá. Trương Giai Giai vô thức kéo tay áo Trương Dịch, đây là lần đầu tiên cô đến đây mua đồ, đương nhiên có chút lo lắng. Phản ứng của Trương Dịch lại bình tĩnh hơn cô rất nhiều, dù sao hắn cũng đã ra xã hội được vài năm. Dù chưa bao giờ mua hàng ở đây nhưng khi ra ngoài bàn chuyện làm ăn, hắn cũng tới không ít nơi cao cấp. Nhìn thấy bộ dạng em gái mình như vậy, hắn mỉm cười nói, đừng lo lắng, hãy nhớ rằng, bây giờ em đã là một đại tiểu thư của một gia đình giàu có. Bọn họ chẳng qua chỉ là phục vụ của em thôi. Trong lòng hắn đã bắt đầu tính toán xem chuẩn bị mua những gì cho Trương Giai Giai. Đầu tiên, trang phục trên người nhất định phải đổi mới hoàn toàn, tất cả phải được thay bằng những thương hiệu xa hoa nhất thế giới. Chỉ riêng bữa ăn tối nay cũng phải chuẩn bị một bộ đồ thật đặc biệt. Sau đó sẽ là trang phục đi làm sau này cho Trương Giai Giai, cô ấy nhất định phải có ít nhất 5-6 bộ vest cao cấp để mặc đi làm, còn thêm cả 5-6 bộ đồ thường ngày để thuận tiện tụ tập đồng nghiệp thời gian rảnh. Tóm lại là, phải sắp xếp lại mọi thứ, để em gái của hắn có thể sống một cuộc đời thật thượng lưu. Trương Dịch suy nghĩ một lúc, đột nhiên nghĩ tới một vấn đề. Trương Giai Giai vẫn đang ở trong ký túc xá của trường, mua quá nhiều đồ rồi mang về cũng không tiện. Nghĩ đến việc cô sắp gia nhập tập đoàn Thịnh Thế, trong lòng Trương Dịch đã có quyết định. Hắn mỉm cười chỉ vào các cửa hàng xung quanh rồi nói, trước tiên xem em muốn mua gì. Hôm nay chúng ta tới đây, nhất định phải thay đổi mọi thứ trên người em. Đừng tiếc tiền cho anh trai em, cứ thích cái gì là mua cái đi đấy. Trương Giai Giai nghiêng đầu suy nghĩ một lúc rồi đưa tay đẩy cặp kính đen lên. Cô liếc nhìn tủ kính bên cạnh, sau đó nhìn bộ dạng của mình, nói với Trương Dịch, em muốn đổi gọng kính trước. Cặp kính hiện tại của cô vẫn là loại có viền đen lớn rất phổ biến. Là một học sinh ngoan, muốn thay đổi hình tượng của mình thì việc đổi một cặp kính là điều vô cùng cần thiết. Được, vậy đổi cái này đi. Trương Dịch khẽ mỉm cười, quay đầu nhìn một vòng trung tâm mua sắm, vừa hay nhìn thấy một tiệm kính mắt Masterloon cách đó không xa. Em qua đó chọn trước đi, thích gì cứ lấy. Anh đi gọi điện thoại một lát, Trương Dịch nói. Trương Giai Giai khẽ gật đầu, hí hửng đi qua đó như một con nai con. Trương Dịch cầm điện thoại lên gọi cho Tô Minh Ngọc. Alo, Minh Ngọc à, cô giúp tôi làm một chuyện nhé. Chuyện gì vậy, Trương Dịch? Mua cho tôi một căn hộ gần tổng bộ, cách tổng bộ không quá 1 km, diện tích hơn 100 mét vuông, bố trí sạch sẽ đẹp mắt, là căn hộ để chuyển vào ở ấy. Sau này Trương Giai Giai sẽ làm việc ở tổng bộ, hắn cũng không muốn em gái mình phải một mình chen chúc trong tàu điện ngầm. Gần trụ sở có khá ít căn hộ, nhưng anh yên tâm, tôi nhất định sẽ xử lý được. Anh muốn qua đó ở à? Tô Minh Ngọc hỏi. Trương Dịch mỉm cười, không phải tôi, là em gái tôi. À, chuyện này phải được giữ bí mật. Bởi vì sau này em ấy sẽ đến tập đoàn làm việc, tôi không muốn người khác biết thân phận của em ấy quá sớm. Hiểu rồi, chuyện này cứ giao cho tôi. Tổng bộ của tập đoàn Thịnh Thế nằm trong khu kinh doanh lớn nhất của thành phố Thiên Hải nên giá nhà xung quanh rất đắt đỏ. Tuy nhiên, không phải vì tập đoàn Thịnh Thế nằm ở trung tâm thành phố mà ngược lại, nó nằm trong khu phát triển kinh tế của thành phố Thiên Hải, sát đường vành đai ngoài. Nhưng vì tổng bộ của tập đoàn Thịnh Thế được xây dựng ở đó nên giá đất ở các khu vực xung quanh đều tăng vọt.
Giá không hề rẻ so với đất ở trung tâm thành phố. Cho nên nếu muốn mua một căn hộ ở đó, căn rẻ nhất cũng phải có giá 7 đến 8 triệu, mà ở nhà lại rất ít. Nhưng chỉ cần Trương Dịch muốn là có thể mua được. Bên kia, Trương Giai Giai vui vẻ đi tới cửa hàng bán mắt kính. Không hổ là cửa hàng mắt kính được xây dựng bên trong hoa toa, nội thất trang trí sáng sủa như cung điện. Một loạt những khung kính cực đắt tiền được đặt trên kệ, hình dáng được thiết kế bởi những nhà thiết kế hàng đầu. Ngoài hình dáng trang nhã, trên đó còn có nhiều hoa văn cầu kỳ, khiến chúng trông như những tác phẩm nghệ thuật. Trong cửa hàng cũng không có nhiều người, nhưng ai nấy đều không phú thì quý, mặc toàn hàng hiệu, đeo túi LV hay Gucci. Cho nên, khi thấy một cô gái mặc hàng vỉa hè bước vào, mấy nhân viên bán hàng làm như không thấy cô, căn bản là lười tới tiếp khách. Trương Giai Giai nhìn quanh cửa hàng, sau đó đi đến chỗ kệ, cẩn thận chọn từng cái một. Sau khi nhìn thấy những chiếc kính xinh đẹp này, lại nhìn bộ dạng của bản thân trong gương, loại chênh lệch này không nên rõ ràng như thế chứ. Đã tới lúc đổi một cặp mắt kính mới rồi. Nếu không chắc chắn sẽ như anh hai nói, sau này sẽ bị người ta gọi là nhà quê mất. Lúc này Trương Giai Giai cũng đã ý thức được vấn đề này, vấn đề mà trước đây cô quá tập trung cho việc học mà không để ý tới. Cô quay lại nhìn anh trai đang nói chuyện điện thoại, nở nụ cười vui vẻ, đưa tay lấy một cặp gọng kính trên kệ xuống, chuẩn bị đeo thử. Lúc này, nhân viên cửa hàng nhất thời không được vui cho lắm. Một nữ nhân viên bán hàng ngoài 40 tuổi đi tới. Cô ta nhìn cô gái có phần mộc mạc trước mặt, rồi lại nhìn xuống bộ quần áo đơn giản trên người cô, trong mắt chợt hiện lên vẻ khinh thường. Cô gái, cô muốn mua mắt kính à? Gọng kính này có giá 3.600 tệ. Nó được làm hoàn toàn bằng hợp kim titan, là vật liệu hàng không, dù có sử dụng bao lâu cũng không bị biến dạng. Mấy cửa hàng nhỏ lẻ ngoài kia sẽ không mua được, cô muốn mua nó sao? Xuất phát từ yêu cầu của cửa hàng, cô ta vẫn giới thiệu với nụ cười chuyên nghiệp trên môi, nhưng nụ cười này trông đặc biệt giả tạo và có chút lạnh lẽo. Đặc biệt là khi nhắc đến giá cả, cô ta nghiêng người về phía trước và có phần áp bức nhìn chằm chằm vào Trương Giai Giai. Dường như đang nói với cô rằng nếu không đủ tiền mua những thứ đắt tiền như vậy thì đừng động vào. Nếu không mỗi thứ đồ cô chạm vào tôi đều phải lau lại. Trương Giai Giai nghe thấy giá thì rất sốc, vì trên gọng kính không có bảng giá, cô không ngờ chúng lại đắt đến thế. Phải biết là, một cặp kính mắt của cô trước đây cũng chỉ có 300-400 tệ, mà lại còn có thể dùng được mấy năm. Cộng với khí thế ngột ngạt của nữ nhân viên bán hàng trung niên kia, Trương Giai Giai cảm thấy không quá dễ chịu. Đắt vậy sao? Vậy để tôi xem lại, cô theo bản năng nói. Lời này vừa nói ra, khuôn mặt vẫn đang nở nụ cười giả tạo chuyên nghiệp của nhân viên bán hàng đột nhiên thay đổi. Cô ta dùng ánh mắt lạnh tanh nhìn Trương Giai Giai, sau đó liền giật lấy gọng kính từ tay cô. Không mua thì đừng có tùy tiện động vào được không? Những thứ này rất đắt tiền, nhỡ bị hỏng thì phải làm sao? Mặt Trương Giai Giai đột nhiên đỏ bừng, hành động của nữ nhân viên bán hàng rất thô lỗ, gần như là cướp khỏi tay cô, như thể lo sợ chỉ một chút nữa Trương Giai Giai sẽ trộm mất thứ đó đi vậy. Giây tiếp theo, nữ nhân viên đó còn làm một hành động còn khó chấp nhận hơn. Cô ta lấy ra một chiếc khăn lụa trắng, sau đó dùng sức lau thật mạnh chiếc gọng kính vừa giật được, như thể nó vừa bị làm cho bẩn thỉu. Trương Giai Giai sững sờ tại chỗ, nhìn người phụ nữ trung niên bằng đôi mắt to tròn đầy bất lực và không thể tin được, nước mắt chợt rưng rưng trên hốc mắt. Cô không hiểu, sao đối phương lại đối xử với mình như vậy. Rõ ràng là có người khác chỉ đến xem chứ không mua gì cả. Nhưng cả dàn nhân viên bán hàng đều chào đón những người ăn mặc ngay ngắn đó bằng khuôn mặt tươi cười hiếu khách, nhưng vì sao lại khinh thường và thờ ơ với mình như vậy? Rõ ràng bọn họ cũng chỉ là nhân viên bán hàng mà thôi, cũng chẳng phải người có tiền, dựa vào cái gì mà lại coi thường cô như thế. Ở trường có gặp phải kẻ đáng ghét đến đâu, cũng vì bận tâm đến thể diện và danh tiếng mà sẽ không bắt nạt cô quá nhiều. Nhưng ngoài xã hội lại có sự khinh miệt và thờ ơ trần trụi như thế này. Trong trung tâm mua sắm đắt tiền nhất thành phố Thiên Hải, Trương Giai Giai đã học được bài học đầu tiên trong xã hội. Xã hội là kẻ mạnh thống trị kẻ yếu, và chỉ những người có tiền và quyền lực mới được người khác tôn trọng, còn lại thì cái rắm gì cũng không bằng. Không mua thì cút ra ngoài được không? Cô đang làm chật chỗ ở đây đấy. Nữ nhân viên thấy Trương Giai Giai ngơ ngác đứng trước mặt, không nhịn được thốt ra một câu như thế. Ngay khi Trương Giai Giai đang rất ấm ức và bất lực, một cánh tay ấm áp đột nhiên ôm cô vào lồng ngực. Trương Dịch xuất hiện trong cửa hàng mắt kính, lạnh mắt nhìn nữ nhân viên đang vênh mặt sai khiến người kia, nói, mấy người đối xử với khách hàng như vậy sao? Quản lý đâu? Mau gọi quản lý cửa hàng ra đây cho tôi. Trương Dịch nói chuyện điện thoại xong liền nhìn về phía bên này, vừa hay lại thấy được cảnh tượng nữ nhân viên bán hàng giật lấy gọng kính từ tay Trương Giai Giai. Nhìn thấy em gái mình đứng đó bối rối, như thể cô bé đã làm sai chuyện gì, thế là Trương Dịch lập tức nổi giận. Hôm nay hắn dẫn Trương Giai Giai tới đây là muốn cho cô thêm tự tin. Phải để cô biết rằng sau này cô cũng có thể sống như một nàng công chúa. Nhưng hắn không ngờ chưa kịp làm gì đã bị người ta sỉ nhục.
Trương Dịch lập tức bước tới trong cơn giận dữ, hắn biết hôm nay mình phải dùng biện pháp thật mạnh để dạy cho đối phương một bài học. Nếu không chuyện này sẽ trở thành một cái gai vĩnh viễn trong lòng Trương Giai Giai. Đây là cách cô đối xử với khách hàng của mình sao? Gọi quản lý cửa hàng của các cô ra đây cho tôi. Tiếng quát Trương Dịch rất lớn. Âm thanh này lập tức thu hút sự chú ý của những người khác trong cửa hàng, ngay cả những người đi mua sắm xung quanh cũng nhận thấy nơi này có gì đó không ổn, tất cả đều tò mò nhìn về bên này. Khi nhìn thấy Trương Dịch, ánh mắt của nữ nhân viên bán hàng trở nên cẩn thận hơn rõ ràng. Làm ở khu thương mại Hoa Toa lâu như vậy, tuy chưa từng được mặc quần áo hàng hiệu, nhưng mắt nhìn đồ hiệu đương nhiên phải có. Cô ta chỉ nhìn trên dưới Trương Dịch một lần là có thể tính ra giá trị toàn bộ quần áo trên người hắn. Đặc biệt là khi nhìn thấy trên cổ tay hắn là chiếc đồng hồ với cái giá ngất ngưởng, đồng tử của cô ta liền giãn rộng. Thưa quý khách muốn thử kính ạ? Cô ta cẩn thận nói. Trương Dịch nở một nụ cười lạnh. Không phải tôi muốn thử kính, mà là em gái tôi. Tôi muốn hỏi một câu, cửa hàng các cô thường đối xử với khách hàng như vậy sao? Thái độ vừa rồi của cô với em gái tôi là gì vậy? Các cô bán hàng kiểu này à? Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía Trương Giai Giai, rất nhiều người đều nhìn thấy hành động vừa rồi của nữ nhân viên bán hàng, nên đương nhiên họ đều hiểu Trương Dịch đang nói về điều gì. Chỉ là bọn họ không ngờ, nhìn Trương Giai Giai trông như một cô gái nghèo, thế mà lại có một người anh trai giàu có như vậy. Mấy nhân viên bán hàng khác đều nhìn về phía nữ nhân viên trung niên kia, trong lòng có chút hả hê khi người gặp họa, lần này cô ta đen đủi rồi. Nữ nhân viên trung niên kia cũng than thở trong lòng, người giàu các người đang làm cái gì vậy? Sao lại mặc một thân hàng vỉa hè đi ra ngoài mua đồ, tôi còn tưởng rằng lại là những học sinh nghèo không có tiền tới đây mày mò chứ. Thấy Trương Dịch lạnh lùng nhìn mình, xung quanh cũng càng ngày càng nhiều người vây quanh, cô ta đành phải gượng cười, nói, quý khách, Masterloon chúng tôi là cửa hàng mắt kính cao cấp nổi danh cả nước đấy ạ. Chất lượng phục vụ khách hàng luôn luôn được đặt lên hàng đầu, xin hỏi quý khách có vấn đề gì sao ạ? Trước mặt nhiều người như vậy, đương nhiên cô ta không có khả năng thừa nhận bản thân vừa coi thường Trương Giai Giai. Có một số việc bạn có thể làm nhưng tuyệt đối không thể thừa nhận, đây cũng là một loại quy tắc ngầm trong xã hội. Nếu cô ta thừa nhận, vậy chẳng khác nào bôi nhọ uy tín công ty, công việc của cô ta cũng xong đời. Trương Dịch căn bản không nuốt nổi bộ dạng này của cô ta, đừng có bày ra vẻ mặt đấy với tôi. Cô vừa mới nói cái gì với em gái tôi? Sao lại có thể giật gọng kính mà con bé đang cầm như thế? Cô làm lại lần nữa tôi xem. Người xung quanh đã bắt đầu bàn tán. Chuyện gì thế? Anh đẹp trai kia nhìn rất nhã nhặn, sao lại làm ầm ĩ trong tiệm vậy? Hình như là em gái anh ấy muốn mua kính, nhưng nhân viên cửa hàng này lại tưởng người ta là học sinh nghèo, không tiếp đãi niềm nở cho lắm, còn nói mấy lời khó nghe gì đó ấy. Ha ha, mấy nhân viên cửa hàng này toàn là loại thiếu tư chất thôi, khách hàng xung quanh khinh miệt nói. Đối với những người thuộc tầng lớp thượng lưu thực sự mà nói, phần lớn bọn họ đều được giáo dục rất tốt. Cho dù là một số người có tâm địa không tốt đi nữa, ít nhất cũng phải giữ được phong độ chuẩn mực. Cho nên cứ nhìn vào những ông chủ tập đoàn lớn sẽ thấy, càng là người có tiền sẽ càng quan tâm đến thể diện của bản thân, đối nhân xử thế cũng rất thân thiện. Ngược lại, chính những kẻ dưới đáy lại thích bắt nạt những người yếu thế hơn mình. Loại nhân viên bán hàng như vậy cũng không phải hiếm thấy ở nhiều trung tâm thương mại cao cấp hiện nay. Bởi vì quanh năm đều được tiếp xúc với hội thượng lưu, cho nên đều khiến họ ảo tưởng rằng bản thân cũng là người của tầng lớp thượng lưu. Bởi vậy, khi nhìn những người bình thường kia, trong lòng đều mang theo một loại cảm giác như thể một đấng tối cao từ trên nhìn xuống. Nhưng trong mắt tầng lớp thượng lưu thực sự, họ lại chẳng là gì cả. Nữ nhân viên bán hàng thấy sự việc bắt đầu ầm ĩ không nhỏ, cũng có chút sốt ruột. Cô ta hét lên, thưa quý khách đang làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của chúng tôi đấy ạ. Tôi vẫn luôn phục vụ vị tiểu thư này rất lịch sự, xin quý khách đừng cố tình gây sự được không? Nếu cứ như vậy tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Không hổ là phụ nữ thời kỳ mãn kinh, trả đũa vô cùng thuần thục, vẻ mặt rất có chí khí cây ngay không sợ chết đứng, như thể thật sự là Trương Dịch đang kiếm chuyện. Trương Giai Giai tức giận chỉ vào cô ta rồi nói, cô nói bậy. Vừa rồi rõ ràng là cô giật lấy gọng kính từ tay tôi, còn nói tôi không mua nổi thì cút ra ngoài. Những lời này vừa được nói ra, xung quanh bắt đầu xôn xao, ánh mắt nhìn nữ nhân viên bán hàng kia càng thêm khinh bỉ. Một người bán hàng rách rưới lại ra vẻ cái gì vậy? Đúng đấy, thật sự cho rằng mình là người thượng đẳng luôn mà. Buồn cười thật, còn không phải chỉ là người làm thuê thôi à? Trước đó Trương Dịch còn không biết nữ nhân viên bán hàng kia đã nói gì với em gái mình, lúc này lại nghe được Trương Giai Giai phẫn uất chỉ trích như thế, nỗi tức giận trong lòng càng bùng nổ hơn. Hắn thò tay vào túi, từ tốn lấy ra một tấm thẻ từ màu đen, sau đó trực tiếp ném thẳng vào mặt nữ nhân viên bán hàng kia. Cô nói ai không có tiền? Nữ nhân viên bán hàng vừa định mắng chửi đối phương, nhưng khi nhìn rõ tấm thẻ đen kia, nhất thời cả người đều bị dọa đến choáng váng.
Đó là thẻ VIP Kim Cương của khu thương mại Hoa Toa, chỉ có khách hàng tiêu phí hàng năm đạt tới 10 triệu trở lên mới có thể có được. Toàn bộ khu thương mại Hoa Toa không có quá 10 người có chiếc thẻ đen này. Người đàn ông trước mắt là người thuộc giới siêu giàu. Không riêng gì cô ta, rất nhiều người đều nhận ra tấm thẻ đen kia. Bởi vì tuy bề ngoài thẻ hội viên của khu thương mại Hoa Toa nhìn rất giống nhau, nhưng màu sắc và chất liệu lại khác nhau rõ rệt. Ôi trời, đó không phải thẻ thành viên hàng đầu của Hoa Toa đó sao? Tiêu phí 10 triệu hàng năm mới có thể lấy được, đúng là siêu cấp phú nhị đại mà. Đúng vậy, tôi tới đây tiêu tiền thường xuyên luôn, mà bây giờ cũng chỉ mới đạt VIP bạch kim mà thôi. Người này phải giàu đến mức nào mới có thể tiêu hơn 10 triệu một năm chỉ để sắm đồ cơ chứ? Chuyện này thì có gì lạ chứ, người ta mua một món trang sức có khi đã tiêu mấy triệu rồi. Hơn 10 triệu đối với người giàu bình thường là nhiều, nhưng đối với một tài phiệt chính hiệu thì chả đáng bao nhiêu cả. À, nhân viên này còn nói người ta không có tiền, bảo một khách hàng dùng thẻ đen cút ra ngoài á hả? Hay quá đi mất. Nữ nhân viên bán hàng sợ đến choáng váng, vội vàng quỳ xuống đất nhặt thẻ đen lên, rồi rít xin lỗi trong hoảng loạn, thật sự xin lỗi quý khách. Là lỗi của tôi, quý khách muốn mua kính phải không ạ? Hôm nay tôi có thể ưu đãi 30% cho quý khách. Trương Dịch cười khẩy, cô nói chuyện tiền nong với tôi đấy hả? Nhưng tôi không quan tâm, hôm nay nhất định phải cho em gái tôi một lời giải thích. Cô là cái thá gì mà cũng xứng coi thường em gái tôi. Người chết tiệt nào đã cho cô cái dũng khí đó vậy? Nhân viên cửa hàng đều đứng ra xa, dùng ánh mắt hâm mộ nhìn người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai lại nhiều tiền này. Lúc này tất cả bọn họ đều vô cùng ghen tị với Trương Giai Giai. Nếu mình cũng có một người anh trai như vậy thì tốt biết bao. Trọng điểm là người anh trai vừa giàu vừa khí chất. Bên ngoài náo động lớn như vậy, cuối cùng quản lý cũng đã chạy ra ngoài. Quý khách, xin hỏi tôi có thể giúp gì được cho ngài? Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, nữ quản lý cau mày, cũng nhanh chóng nở nụ cười chuyên nghiệp nói với Trương Dịch và Trương Giai Giai. Trương Dịch bảo Trương Giai Giai ngồi xuống ghế, cũng không thèm ngẩng đầu lên, nói, tự hỏi nhân viên của cô vừa làm chuyện gì đi. Nữ quản lý nhìn về phía nữ nhân viên trung niên kia, nhỏ giọng hỏi, dì hai, chuyện gì xảy ra vậy? Trương Dịch nghe được xưng hô này, mới biết được thì ra nữ nhân viên này là họ hàng của quản lý cửa hàng, chẳng trách sao lại dám ngang ngược như vậy. Nhưng hắn chỉ thản nhiên cười, cũng không quan tâm lấy một chút. Chuyện hôm nay nhất định phải cho em gái hắn một lời giải thích thỏa đáng, không thể để ai cũng muốn làm gì thì làm. Nữ nhân viên trung niên kia nhỏ giọng thì thầm, làm sao dì biết được? Ngay từ đầu thấy một sinh viên nghèo đi vào, dì sợ cô ta làm bẩn đồ của chúng ta. Loại người này dì gặp quá nhiều rồi, chỉ toàn ngó rồi không mua, lãng phí thời gian và miệng lưỡi của dì lắm, cho nên mới muốn đuổi cô ta ra ngoài. Ai mà biết được anh trai cô ta lại giàu có như thế chứ? Cháu đúng là bị dì hại chết mà, bình thường toàn nói mắt nhìn dì tốt lắm mà, sao lại gây ra phiền toái lớn như thế này cơ chứ? Nữ quản lý có chút tức giận nói. Nữ nhân viên trung niên cũng rất bất lực, chuyện này cũng đâu thể trách gì được. Bình thường dì liếc mắt một cái là có thể nhìn ra ai là người có tiền, ai tới chơi ai tới mua. Nhìn bộ dạng kia của cô ta đi, có điểm nào giống tiểu thư nhà giàu đâu. Ngay cả mấy người liều mạng mua hàng hiệu cũng có khí chất hơn cô ta nhiều. Nữ quản lý lén liếc qua Trương Giai Giai. Quả thực là, tuy cô ấy trông rất xinh, nhưng cách ăn mặc cùng khí chất sẽ không bao giờ gạt người, cũng khó trách gì hai mình lại nhìn lầm. Nhưng sự thật đã bày ra trước mắt, cô nhất định phải xử lý tốt chuyện này, nếu không chỉ sợ ngay cả thân quản lý này cũng phải chịu liên lụy. Dù sao, địa vị của khách hàng thẻ đen ở khu thương mại Hoa Toa cũng là cấp đế vương. Chỉ cần bọn họ khiếu nại một cái, bất kỳ cửa hàng nào cũng phải bị Hoa Toa xử phạt nghiêm khắc. Tiểu Mỹ, cháu nhất định phải giúp gì chuyện này. Nữ nhân viên trung niên căng thẳng kéo lấy tay quản lý, công việc này có thể kiếm cho cô ta hơn 1 vạn nhân dân tệ một tháng. Đối với một người phụ nữ trung niên không có học vấn mà nói, công việc này rất quan trọng. Mọi người ở khu cô ta đều biết cô ta làm việc ở Hoa Toa, cho nên đều cực kỳ ghen tị. Quản lý khẽ nhíu mày, nhìn cô một cái nói, lần này cháu giúp dì giải quyết, nhưng lần sau dì tuyệt đối không được mắc sai lầm như vậy nữa. Nữ nhân viên trung niên cười vui sướng, nhất định sẽ thế, dì chắc chắn. Nữ quản lý sửa sang lại biểu cảm một chút, lập tức nở nụ cười chuyên nghiệp đi về phía Trương Dịch và Trương Giai Giai. Cô hai tay đặt ở bụng dưới, lễ phép nói, hai vị quý khách, vừa rồi có thể hai người có hiểu lầm với nhân viên bán hàng của chúng tôi. Nếu có điều gì khiến hai người không hài lòng, tôi chân thành xin lỗi. Hôm nay hai vị muốn mua gì, tôi có thể dùng quyền hạn quản lý cửa hàng giảm 50% cho hai vị, rất mong quý khách có thể tha thứ cho thiếu sót của chúng tôi, được chứ ạ? Giảm giá 50%, nghe có vẻ là ưu đãi rất lớn, nhưng trên thực tế tỷ suất lợi nhuận của loại cửa hàng kính cao cấp này đạt tới trên 80%, cho dù giảm giá 50%, họ có vẫn lãi. Trương Giai Giai nghe thấy ưu đãi này, có chút lo lắng nhìn anh trai mình,
Dường như cô không hy vọng hắn sẽ thỏa hiệp. Bởi vì hiện tại, trong lòng cô vẫn không muốn tha thứ cho sự xúc phạm của nhân viên cửa hàng đối với mình. Cô không cách nào quên ánh mắt khinh thường của cô ta dành cho mình, cùng với sự thô lỗ giật lấy gọng kính khỏi tay mình khi ấy. Những chuyện này không phải là thứ tiền có thể giải quyết. Trương Dịch cảm nhận được ánh mắt của em gái mình, mỉm cười rồi vỗ nhẹ vào tay cô, ý bảo cô yên tâm. Sau đó hắn đáp lại quản lý bằng thái độ lạnh như băng, cô nghĩ tôi thiếu chút tiền đó sao? Có tin tôi tiện tay là có thể mua lại nguyên cái gian hàng này của cô không? Cô đang dùng tiền để hạ nhục tôi à? Sắc mặt nữ quản lý khẽ biến đổi, lúc này cô đã ý thức được bản thân đang gặp rắc rối nghiêm trọng. Nhưng cô vẫn không kiêu ngạo cũng không nịnh nọt, dù sao cô cũng là quản lý cửa hàng ở nơi này, có loại người giàu có nào mà cô chưa từng thấy. Nếu gặp phải một người có tiền đã khúm núm, e rằng quản lý cửa hàng này đã sớm xuống đài. Quý khách, chúng tôi đã rất cố gắng thể hiện thành ý, đây chỉ là một hiểu lầm nhỏ, với thân phận của ngài, có lẽ cũng sẽ không làm khó dễ một người phụ nữ trung niên đáng thương nghèo khổ đúng chứ. Dường như để phối hợp với lời nói của cô, nữ nhân viên trung niên kia lập tức tỏ vẻ thảm thiết, không ngừng gật đầu xin lỗi. Tôi xin lỗi, tôi xin lỗi, xin hãy tha thứ cho tôi. Nhà tôi phải dựa vào công việc này mà sống. Chồng tôi bị liệt trên giường, tiền thuốc men mỗi tháng cũng phải 7-8 ngàn. Tôi còn có một đứa con trai đang học trung học. Nếu tôi không có công việc này, cả nhà chúng tôi đều sẽ xong đời mất. Người xung quanh thấy cảnh tượng này, nhất thời trong lòng cũng có chút thương hại cô ta. Ai, cô ấy cũng có dễ dàng gì đâu, điều kiện gia đình kém như vậy, không cần phải hùng hổ dọa người thế chứ. Đúng đấy, quản lý đã giảm 50% cho cậu rồi, cậu còn muốn gì nữa? Chẳng khác nhau là mấy, đúng là người có địa vị. Thấy dư luận cũng dần chuyển hướng về phía mình, khóe miệng quản lý và nữ nhân viên bán hàng trung niên nhếch lên một độ cong khó có thể phát hiện. Đấu với chúng tôi sao, cậu còn non lắm. Trương Dịch lại ngoảnh mặt làm ngơ với tiếng rì rào xung quanh. Ồ, người yếu thế đúng không? Mà nhìn cái cách cô giật đồ trong tay em gái tôi, cũng đâu có yếu thế là mấy. Gia đình cô thế nào thì liên quan gì đến người khác? Đây là cách cô chó cậy gần nhà, bắt nạt người khác sao? Cũng may hôm nay gặp phải em gái tôi, bình thường nó thích mộc mạc, cho nên không mặc hàng hiệu, chưa gì cô đã xem nó là người nghèo mà bắt nạt. Nếu người bị cô bắt nạt thật sự là một thiếu niên nhà nghèo thì phải làm sao? Có phải họ cũng chỉ có thể nhẫn nhịn hay không? Chịu đựng việc bị cô coi thường, bị cô coi như rác rưởi đuổi ra khỏi cửa hàng. Trương Dịch tức giận quát lớn, khiến sắc mặt quản lý và nữ nhân viên bán hàng lúc xanh lúc trắng. Quý khách, ngài nói như vậy là quá đáng rồi. Nữ quản lý phẫn nộ nói, từ trước đến nay Masterloon chúng tôi luôn dùng tâm đức đối đãi với khách hàng, tuyệt đối sẽ không làm ra loại chuyện đó. Vừa rồi, chỉ là hiểu lầm thôi. Trương Dịch cười lạnh một tiếng, lập tức buông tay, tôi nhiều lời với mấy người làm gì cơ chứ, trực tiếp để các người xéo đi cho rồi. Nói xong, hắn lấy điện thoại ra bấm số điện thoại của tổng giám đốc khu thương mại Hoa Toa. Tô Minh Ngọc đã đưa hắn phương thức liên lạc cho những quản lý trung cấp trở lên của tập đoàn Thịnh Thế. Những người đó cũng nhận được email của tập đoàn, cũng đều biết rằng họ có một vị tổng giám đốc vừa được tín nhiệm. Này, Trương Thiên Trì, tôi là Trương Dịch, bây giờ anh hãy lập tức xuống tầng 1 tới gặp tôi ngay. Trương Dịch vừa gọi điện cho Trương Thiên Trì, tổng giám đốc khu thương mại Hoa Toa, chuyện này khiến sắc mặt nữ quản lý và nhân viên cửa hàng liền bắt đầu trở nên căng thẳng. Đây chính là một vị khách VIP kim cương có thẻ đen, đặc quyền rất cao, nếu hắn khiếu nại với trung tâm thương mại, như vậy cũng sẽ mang đến phiền toái lớn cho cửa hàng bọn họ. Thưa quý khách có nhất thiết phải làm như vậy không? Chúng tôi đều xin lỗi rồi, cũng đã sẵn sàng bồi thường, không cần thiết phải làm quá như vậy chứ. Giọng nữ quản lý có chút bất mãn nói, bồi thường. Trương Dịch nghe được từ này liền nở nụ cười khinh miệt. Hạ nhục em gái tôi rồi định lấy phiếu giảm giá để đền bù thật à? Tôi nói cho cô biết, tâm trạng của em gái tôi bây giờ rất tệ, tâm trạng của tôi lại càng tệ hơn. Mà cái giá phải trả khi làm tôi mất hứng không đơn giản như cô tưởng tượng đâu. Nữ quản lý cũng đã có chút khó chịu, bởi vì trước cửa hàng đang có rất nhiều người đứng vây quanh, nếu tiếp tục náo loạn sẽ chỉ ảnh hưởng đến việc kinh doanh của cửa hàng họ. Muốn khiếu nại thì cứ khiếu nại, nhưng đừng trách tôi không cảnh cáo anh, nhãn hiệu Masterloon lớn như thế, trước giờ cũng chưa từng sợ ai gây sự. Nếu đàm phán không được, vậy thì cứ dứt khoát cứng đầu một chút là được. Masterloon là thương hiệu lớn, hợp tác với khu thương mại Hoa Toa đã lâu, cũng thuê được vị trí tốt nhất tầng 1. Hơn nữa cô ta đã làm quản lý cửa hàng ở đây được 7-8 năm, hiển nhiên đều rất quen thuộc với toàn bộ khu thương mại, nên căn bản là không sợ Trương Dịch tố cáo. Ra ngoài lăn lộn xã hội, quan trọng là phải bám vào các mối quan hệ. Không phải cứ có chút tiền là có thể giải quyết mọi thứ. Vậy chúng ta cứ chờ xem, Trương Dịch nhàn nhạt cười. Mà bên kia, sau khi Trương Thiên Trì nhận được điện thoại của Trương Dịch, hắn không khỏi vội vã chạy ra khỏi văn phòng của mình.
Vị trí tổng giám đốc tập đoàn mới đổi người mấy ngày gần đây, tục ngữ nói rất đúng, vua nào triều thần ấy, tổng giám đốc mới nhậm chức cơ bản đều sẽ mang đến cuộc thanh tẩy chấn động. Cho nên, Trương Thiên Trì không dám có bất kỳ sơ suất nào, nhất định phải nhanh chóng lấy lòng ông chủ mới của mình. Đúng lúc này, hắn thở hồng hộc chạy tới hiện trường, còn dẫn theo mấy quản lý trung tâm thương mại. Trương Thiên Trì năm nay mới hơn 40 tuổi, nhưng tóc đã hói mất một nửa, vừa nhìn đã biết là một nhân vật dùng đầu óc rất vất vả. Hắn vừa đến hiện trường đã bắt đầu tìm Trương Dịch, xin hỏi, vị nào là tổng giám đốc Trương Dịch vậy? Trương Dịch nhìn thấy Trương Thiên Trì, nhẹ nhàng giơ tay phải lên, ra hiệu cho hắn lại đây. Nhưng nữ quản lý đã đi trước một bước, giẫm đôi giày cao gót 10 cm lộc cộp đi tới, còn không quên vặn vẹo cái mông không có mỡ của mình. Quản lý Trương, thật ngại quá, làm kinh động đến anh rồi. Chúng tôi gặp chút phiền toái ở đây, xin anh giúp chúng tôi xử lý một chút. Dù sao, với tư cách là thương nhân của Hoa Toa, việc chúng tôi có thể kinh doanh bình thường hay không đều thuộc phạm vi quản lý của anh. Trương Thiên Trì chỉ gật đầu cho có lệ, hiện tại hắn không có tâm tư để ý đến nữ quản lý trước mắt. Lúc này cô ta cũng nhìn thấy rõ cử chỉ của Trương Thiên Trì, ánh mắt hắn sáng lên, vội vàng chạy qua bên kia. Xin hỏi ngài chính là tổng giám đốc Trương sao? Trương Dịch gật đầu, là tôi, Trương Dịch. Ồ, xin chào tổng giám đốc Trương, ngài đến trung tâm thương mại chúng tôi chỉ đạo công tác thật sự là vinh hạnh của toàn thể nhân viên chúng tôi. Lúc này Trương Thiên Trì trông rất phấn khích, bộ dạng hưng phấn không kém gì được gặp lại cha ruột đã thất lạc nhiều năm. Nữ quản lý của Master Loon choáng váng, nhân viên trong cửa hàng cũng hai mặt nhìn nhau, bởi vì khi nhìn thấy thái độ của Trương Thiên Trì đối với Trương Dịch, bọn họ liền nhận ra có gì đó không đúng lắm. Người này rốt cuộc là ai chứ? Sao ngay cả ông chủ Hoa Toa cũng lễ phép với hắn như vậy? Lễ phép như thế, vậy thì chắc chắn là đang lấy lòng rồi. Trời ạ, sẽ không xui xẻo như vậy chứ, chọc phải nhân vật đặc biệt rồi. Nữ quản lý đứng đực tại chỗ, vẻ mặt có chút xấu hổ. Giám đốc Trương, chúng tôi. Trương Thiên Trì không thèm nhìn cô ta lấy một cái, cô đừng có xen vào. Tôi đang báo công tác với tổng giám đốc Trương. Trương, tổng giám đốc Trương, anh ta là? Vị này là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta, ngài Trương Dịch, Trương Thiên Trì nói. Cái gì? Anh ta là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế sao? Không thể nào. Anh ta nhìn trẻ như vậy, đã là nhân vật ảnh hưởng đến tập đoàn Thịnh Thế trị giá trăm tỷ rồi hả? Chuyện này sao mà nhầm được chứ? Ngay cả khu thương mại Hoa Toa cũng là sản nghiệp của tập đoàn Thịnh Thế. Nói cách khác, ngài Trương Dịch trước mắt này mới là ông chủ thật sự của Hoa Toa. Trời ạ, Master Loon cũng xem như đạp phải đinh rồi. Chọc giận ông chủ của Hoa Toa, bọn họ còn lăn lộn thế nào được đây? Một đám người bàn tán sôi nổi. Trương Giai Giai không thể tin được nhìn Trương Dịch, anh là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế hả? Trong mắt cô tràn ngập mê mang, sao anh trai mình đã trở thành tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế với khối tài sản trăm tỷ rồi, hay là cô đang nằm mơ đúng không? Trương Dịch khẽ mỉm cười, đưa tay nhéo nhéo khuôn mặt của cô, đúng vậy, sau này anh sẽ nói rõ với em sau, bây giờ anh phải giải quyết chuyện này trước đã. Hắn quay đầu nói với Trương Thiên Trì, lập tức chấm dứt hợp tác với Master Loon, cửa hàng này không cho bọn họ thuê nữa. Trương Thiên Trì hơi ngẩn ra, nhưng lại lập tức ý thức được, nhất định là người của Master Loon không có mắt đã đắc tội với ông chủ của hắn. Được rồi tổng giám đốc Trương, tôi sẽ lập tức chuẩn bị ngay. Hắn quay đầu lại, lạnh như băng đối với nữ quản lý cửa hàng của các cô có thể dọn đi được rồi. Từ hôm nay trở đi, Hoa Toa sẽ chấm dứt hợp tác với các cô. Nữ quản lý trợn mắt há hốc mồm, cô ta không thể tin được Trương Dịch lại có thể là ông chủ của Hoa Toa, hơn nữa, cửa hàng mà cô ta đã dày công điều hành suốt 8 năm lại sắp tiêu tùng. Phải biết rằng, Hoa Toa là khu thương mại sang trọng nhất ở thành phố Thiên Hải hay thậm chí là toàn bộ tỉnh Giang Nam. Cửa hàng này của bọn họ cũng là chuỗi cửa hàng có lợi nhuận cao nhất tập đoàn. Một khi cửa hàng này đóng cửa, cô ta sẽ phải gánh vác trách nhiệm nghiêm trọng nhất, công ăn việc làm cũng cứ thế mà sụp đổ. Tổng giám đốc Trương, chuyện này chỉ là hiểu lầm thôi mà, xin ngài hãy nghe tôi giải thích đã. Cô ta không dám giữ thể diện nữa, chỉ muốn chạy tới cầu xin Trương Dịch rủ lòng thương xót. Vất vả phấn đấu mười mấy năm mới làm được vị trí quản lý của Hoa Toa, tất nhiên không ai lại muốn nỗ lực nhiều năm của mình bị hủy hoại chỉ trong chốc lát thế này. Nhưng đám người Trương Thiên Trì căn bản không cho cô ta tới gần, Trương Dịch không thích cô ta là chuyện rõ mồn một, làm cấp dưới đương nhiên sẽ thể phải quan sát ý cấp trên. Anh Trương, anh giúp tôi cầu xin đi được không? Giữa chúng ta có hợp đồng, nếu đuổi chúng tôi đi, các người cũng phải trả tiền vi phạm hợp đồng đấy. Nữ quản lý kéo lấy cánh tay Trương Thiên Trì, không ngừng cầu xin. Trương Thiên Trì do dự một chút, sau đó nói với Trương Dịch, tổng giám đốc Trương, đúng là chúng ta có hợp đồng với Master Loon. Nếu bây giờ để bọn họ dọn đi, tiền vi phạm hợp đồng chỉ sợ cũng phải hơn 3 triệu. Trương Dịch vung tay lên, không sao cả,
dù có phải bồi thường tiền tôi cũng sẽ không để loại cửa hàng này tiếp tục ở lại Hoa Tòa nữa. Hắn quay đầu lại nhìn nữ quản lý và nhân viên cửa hàng Masterloon, nhưng đã không ai dám đối diện với hắn. Trương Dịch tiếp tục lớn tiếng, Hoa Tòa là trung tâm thương mại lớn nhất và cao cấp nhất thành phố Thiên Hải. Đương nhiên chúng ta phải cung cấp một chất lượng hàng hóa và dịch vụ cao cấp nhất có thể. Mỗi khách hàng đến đây đều là thượng đế trong lòng chúng ta. Gặp khách hàng không thích là bắt đầu nhởn nhơ ức hiếp, loại này sẽ chỉ làm tổn hại danh tiếng của Hoa Tòa mà thôi. Hắn quét mắt nhìn tất cả mọi người xung quanh, gằn lên từng câu từng chữ, tôi tuyệt đối không cho phép loại chuyện này được xảy ra trong doanh nghiệp của mình. Nếu bất cứ ai có loại hành vi này, cửa hàng của người đó sẽ trực tiếp bị xóa khỏi Hoa Tòa. Trương Dịch nói một tràng vô cùng khí chất, khách hàng xung quanh xem náo nhiệt cũng không khỏi vỗ tay trầm trồ khen ngợi. Khi mọi người ra ngoài mua đồ, họ không chỉ mua hàng mà còn mua cả thái độ phục vụ. Một người phục vụ tốt có thể khiến khách hàng cảm thấy thoải mái và muốn quay lại lần thứ hai. Mà một nhân viên phục vụ có thái độ không tốt, cho dù sản phẩm trong cửa hàng có tốt đến mấy thì việc làm ăn cũng chắc chắn không thể lâu dài. Rất nhiều người đều đã được trải nghiệm qua cảm giác này, đó là khi đến cửa hàng nhìn thấy một món đồ rất thích, nhưng nhân viên cửa hàng lại không thèm để ý tới bạn, chỉ cắm đầu chơi điện thoại ở đó. Gặp phải loại nhân viên này, rất nhiều người đã chọn quay đầu bỏ đi, tình nguyện đi dạo thêm mấy hàng cũng không muốn mua của họ. Bản thân tới là để tiêu tiền, tới là để cho họ cơ hội kiếm tiền, nhưng họ lại đi hành động như thể một ông chủ. Bởi vậy có thể thấy được, khi làm ăn, thái độ phục vụ của người bán hàng quan trọng tới cỡ nào. Ngay cả những sản phẩm tương tự ở Hoa Tòa cũng đắt hơn một chút so với những nơi khác. Nhưng vì sao toàn bộ giới thượng lưu ở Thiên Hải đều thích đến đây? Chính vì dịch vụ ở đây quá hoàn hảo nên du khách có thể cảm nhận được cảm giác được người ta coi trọng. Cho nên Trương Dịch phê bình quản lý và nhân viên cửa hàng là lẽ thường tình Masterloon, hắn không thấy có gì sai trái cả. Nữ nhân viên trung niên kia vẫn còn oan ức, làm sao tôi biết được cô ấy lại là một đại tiểu thư cơ chứ? Nếu biết sớm tôi chắc chắn đã phục vụ cô ấy thật tốt rồi. Cô ta nhất quyết không chịu nghiền ngẫm lại bản thân, ngược lại vẫn luôn cho rằng đó là vấn đề của Trương Giai Giai. Trương Dịch lạnh lùng nhìn cô ta, cười mỉa mai, nói, không phải Masterloon bán kính mắt sao? Cặp kính đắt nhất của cô cũng chỉ có vài trăm nghìn thôi phải không? Loại bình thường cũng chỉ có 1-2 ngàn mà thôi, được mấy ai không mua nổi. Chẳng lẽ những gia đình người bình thường kia tới đây mua đồ, một bên còn phải bỏ tiền ra cho các người làm ăn, một bên còn phải xem xét sắc mặt của các người sao? Những lời này khiến cho rất nhiều người đồng cảm. Trong số những người đến mua sắm tại đây, đương nhiên có gia đình rất giàu có, nhưng cũng có một số chỉ là gia đình trung lưu. Tuy rằng cũng xem như là khá giả, nhưng số lần đến mấy chỗ thế này cũng không nhiều. Cho nên khi đi dạo vài cửa hàng xa xỉ, bọn họ khó tránh khỏi phải mặc cả, hoặc là chỉ đến xem quần áo giày dép, chờ đến lúc có tiền sẽ quay lại mua. Mỗi khi như vậy, sẽ có một số nhân viên bán hàng nhìn họ bằng ánh mắt kỳ lạ. Không cần phải nói gì, chỉ cần một cái nhìn cũng sẽ khiến họ cảm thấy khó chịu khắp người. Tổng giám đốc Trương nói hay lắm. Mấy cô gái bị lời nói và phong thái của Trương Dịch làm cho cảm động, đưa tay lên miệng hét lên. Lúc Trương Dịch nhìn qua, bọn họ lại ngượng ngùng che mặt, như thể có chút chờ mong, lại có chút thẹn thùng. Trương Dịch chỉ mỉm cười, sau đó quay đầu nhìn về phía các nhân viên của Masterloon. Trương Dịch lười nói chuyện với loại phụ nữ này, thế là hắn ra lệnh cho Trương Thiên Trì, lập tức sắp xếp cho bọn họ rời khỏi Hoa Tòa, đồng thời buộc họ phải chịu trách nhiệm tại tổng bộ, bởi vì thái độ phục vụ của những nhân viên này đã gây tổn hại rất tệ tới hình tượng của Hoa Tòa chúng ta. Sắc mặt nữ quản lý càng thêm khó coi, nếu cứ tiếp tục như vậy, cô ta sẽ hoàn toàn xong đời. Bởi vì sự việc quá lớn, chắc chắn quản lý cửa hàng như cô sẽ phải là người chịu trách nhiệm. Tổng giám đốc Trương, ngài nghe tôi giải thích đi. Cô ta vừa gào khóc vừa chạy tới, nhưng đã bị bảo vệ ngăn lại. Trương Dịch kéo Trương Giai Giai rời khỏi hiện trường ồn ào, hắn cúi đầu nhìn em gái, cười nói, thế nào, lần này đủ hả giận chưa? Trương Giai Giai nhìn nữ quản lý gục xuống vô hồn và người phụ nữ trung niên mặt xám như tro tàn bên kia, trên mặt lộ ra nụ cười thỏa mãn. Anh thật sự ngầu lắm luôn. Cô giơ ngón tay cái về phía Trương Dịch. Lúc này, cách đó không xa, một người phụ nữ mặc bộ đồ chuyên nghiệp màu đỏ bước tới. Tổng giám đốc Trương, tiểu thư Trương, hai người muốn mua kính phải không? Cửa hàng mắt kính Vọng Nguyệt chúng tôi hy vọng có thể miễn phí cho ngài một cặp kính mắt mới. Thì ra cô ấy là quản lý của một cửa hàng kính mắt khác bên cạnh, nhìn thấy ông chủ lớn Trương Dịch tới, lập tức nhân cơ hội chạy tới với hy vọng có thể làm quen một chút. Cửa hàng kính Vọng Nguyệt sao? Tôi biết nó, cửa hàng này cũng nhất nhì cả nước, không kém gì Masterloon. Ánh mắt Trương Giai Giai sáng lên. Trương Dịch liếc nhìn em gái mình, mới gật đầu nói, vậy được rồi, nhưng nhất định phải là sản phẩm tốt nhất trong cửa hàng các cô mới được. Quản lý Vọng Nguyệt mỉm cười, chúng tôi rất vinh dự khi có thể cung cấp kính cho em gái tổng giám đốc Trương, đương nhiên chúng tôi không dám thất lễ.
Trương Dịch khẽ gật đầu, đưa tay đẩy Trương Giai Giai, đi đi, đi chọn cái em thích đi. Trương Giai Giai mím môi, sau đó cùng vị quản lý kia đi tới cửa hàng. Bên kia, Trương Thiên Trì trực tiếp đưa thông báo chấm dứt hợp tác cho Master Loan, sau đó mặc kệ nữ quản lý kia đau khổ cầu xin, cứ thể bỏ cô ta sang một bên, vội vàng chạy tới tìm Trương Dịch. Tổng giám đốc Trương, chuyện này tôi đã thuận theo nguyện vọng của ngài mà xử lý rồi. Xin hỏi ngài còn có gì muốn giao cho tôi không? Trương Thiên Trì ân cần nói. Trương Dịch lắc đầu, không có, vốn tôi chỉ tới đây cùng em gái tôi mua chút đồ thôi. Bận thì cứ đi đi, không cần để ý tôi. Trương Thiên Trì suy nghĩ một chút, quay đầu dặn dò một quản lý, mau đi giúp em gái tổng giám đốc Trương chuẩn bị một tấm thẻ VIP kim cương. Người quản lý kia hiểu ý, vội vàng đi chuẩn bị thẻ đen cho Trương Giai Giai. Trương Thiên Trì mỉm cười đi theo Trương Dịch, tổng giám đốc Trương, đây là lần đầu tiên ngài đến hoa toa của chúng tôi phải không? Ngài cần mua gì cứ để tôi dẫn đường cho ngài, tôi quen thuộc với chỗ này lắm. Là một kẻ khôn lỏi, hắn sẽ không bao giờ bỏ lỡ cơ hội để lấy lòng Trương Dịch. Trương Dịch suy nghĩ một chút, đúng thật là mình cũng không quen thuộc với nơi này, có hắn dẫn đường cũng tốt, nhân tiện cũng có người xách túi luôn. Không lâu sau, Trương Giai Giai bước ra khỏi cửa hàng kính mắt Vọng Nguyệt. Cô đã thay một cặp kính mới toanh, không còn là chiếc gọng đen quê mùa như trước nữa, mà là màu xanh thủy tinh tao nhã trí thức, vừa vặn phối hợp với khí chất thiếu nữ văn học của cô. Tiếp theo là cửa hàng quần áo, Trương Dịch vừa cười vừa nói. Tổng giám đốc Trương, Trương tiểu thư, mời đi theo tôi. Trương Thiên Trì vội vàng đi trước dẫn đường. Trương Dịch dẫn Trương Giai Giai tới khu quần áo cao cấp của hoa tòa. Sau này em sẽ trở thành một quý cô tri thức, chứ không phải con gái của nhà giàu mới nổi. Cho nên quần áo phải có chất liệu tinh xảo, vừa nhìn đã biết là hàng cao cấp. Nhưng không được quá khoa trương, một thượng lưu thực thụ sẽ luôn ẩn giấu tiềm năng bên trong. Chất liệu cao cấp nhất luôn cần phương pháp may vá mộc mạc nhất. Trương Dịch đích thân giúp Trương Giai Giai chọn một bộ quần áo, đây là chuẩn bị cho cô sau này để vào tập đoàn Thịnh Thế làm việc. Từ trong ra ngoài, âu phục, quần áo thường ngày, giày dép, cà vạt đều là hắn giúp cô chọn lựa. Nhưng đến phần nội y chỉ đành giao cho nhân viên bán hàng. Trương Giai Giai rất vui, từ lúc chào đời tới nay đây là lần đầu tiên cô có thể thoải mái mua sắm như vậy, căn bản không cần nhìn giá cả, chỉ cần nhìn xem có thích hay không. Trương Dịch cũng không vội, để cô đi thử đồ từng cửa hàng một, chỉ cần cô thích, tất cả đồ đều sẽ được đóng gói ngay lập tức. Kết quả là, vốn chỉ định mua khoảng chục bộ, nhưng bất chi bất giác lại thành 30-40 bộ từ lúc nào không biết. Trương Thiên Trì đi theo xách túi cũng mệt đến nỗi thở hồng hộc, không thể không gọi thêm 2 nhân viên tới giúp xách đồ. Mãi một lúc sau, Trương Giai Giai quay đầu lại, nhìn thấy bọn họ đang vác theo túi lớn túi nhỏ, không khỏi thè lưỡi, nói với Trương Dịch, anh, có phải em mua hơi nhiều quá rồi không? Trương Dịch mỉm cười, nhiều sao? Không nhiều chút nào cả. Lần này chỉ mua cho em mặc tạm mấy ngày thôi, đợi 2 ngày nữa mẫu mới ra thị trường chúng ta sẽ lại đến tiếp. Trương Giai Giai nở một nụ cười hạnh phúc trên khuôn mặt, chạy tới ôm lấy canh tay Trương Dịch, bắt đầu làm nũng, anh tốt quá đi. Trương Giai Giai rất vui, thế là mua một lúc cả đống quần áo, đến nỗi ngay cả chính bản thân cô cũng có chút giật mình. Thật ra thì cô gái nào mà chả thích mua sắm, chỉ là trước kia điều kiện gia đình không được tốt, Trương Giai Giai cũng rất hiểu chuyện, cho nên cô cũng chưa bao giờ đến trung tâm thương mại lớn để mua đồ. Lúc này coi như cô đã buông thả bản thân, thành ra vô tri vô giác mua hết những thứ mình nhìn thấy. Ôi, nhiều đồ thế này, ký túc xá không chứa được mất. Trương Giai Giai có chút ảo não, sau đó lén nhìn sang Trương Dịch, anh, hay là chúng ta bỏ lại một chút đi. Trương Dịch mỉm cười, vừa định nói gì đó, điện thoại của hắn lại rinh rong một tiếng. Mở điện thoại ra nhìn, là tin nhắn của Tô Minh Ngọc gửi tới, Trương Dịch, căn nhà anh muốn đã thanh toán xong rồi. Nó ở khu Gia Viên Uẩn Tú, cách tổng bộ chúng ta một con phố. Vừa đúng lúc, hắn nhìn Trương Giai Giai rồi nói, không cần phiền phức như thế. Không phải em sắp đến tổng bộ Thịnh Thế làm việc sao? Anh đã mua cho em một căn hộ rồi, đã sửa sang sắm sửa đầy đủ tiện nghi, giờ chỉ cần em dọn qua đó ở thôi. Trương Giai Giai mở to hai mắt, anh, là thật sao? Là một sinh viên mới ra trường, thật ra mới bước vào xã hội là khoảng thời gian khó khăn nhất. Thứ nhất là không có kinh nghiệm làm việc, thứ hai là chưa quen được quy tắc xã hội, cho nên khó tránh khỏi việc vấp phải trắc trở khắp nơi, đụng đến đâu là đầu rơi máu chảy. Đến công ty mới, xây dựng mối quan hệ với một nhóm đồng nghiệp và lãnh đạo xa lạ, thích nghi với công việc, thuê phòng, tìm người môi giới còn phải phòng ngừa bị lừa gạt, đủ thứ chuyện phiền toái. Thành thật mà nói, trong lòng Trương Giai Giai cũng có chút e sợ. Nhưng bây giờ, nơi cô làm việc là công ty của anh trai mình, hơn nữa mọi phương diện ăn, mặc, ở, đi lại đều đã được sắp xếp ổn thỏa. Nhất thời, trong lòng cô liền cảm thấy ấm áp, cảm giác như mình chính là cô em gái hạnh phúc nhất trên đời.
Trương Dịch liếc nhìn bộ đồ Trương Thiên Trì và hai nhân viên trung tâm thương mại mang theo, lại đánh giá Trương Giai Giai từ trên xuống dưới một lượt. Quần áo cũ của cô đã được vứt đi, bây giờ từ đầu đến chân Trương Giai Giai đều là hàng hiệu, cả người cộng lại cũng được hơn 100.000 tệ. Những bộ đồ này trông rất có khí chất sang trọng nhưng cũng không xa hoa, ngay cả là người bình thường nhìn cũng sẽ cảm nhận được khí chất toát ra từ nó. Nhưng mà, vẫn còn một số chỗ trông có chút thiếu tự nhiên, đó chính là cách trang điểm hiện tại của Trương Giai Giai. Cô để tóc dài đơn giản, trên mặt cũng chỉ dưỡng ẩm, bôi một chút kem BB. Tuy tố chất vốn có rất tốt, nhìn qua trông rất xinh đẹp, nhưng nếu có thể tô điểm thêm một chút chắc chắn sẽ càng hoàn mỹ hơn. Trương Dịch búng tay một cái, nói, giám đốc Trương, thợ trang điểm tốt nhất ở đây đang ở đâu? Trương Thiên Trì vội vã ôm đồ đạc chạy tới, thưa tổng giám đốc Trương, chúng tôi có một nhóm nhà tạo mẫu người Đức có mở Elsa Studio, hiện nó đang ở tầng 6. Khi Trương Giai Giai nghe được từ Elsa Studio, cô không nhịn được mà che miệng lại. Giám đốc Trương, có phải anh đang nói đến Elsa Studio chuyên trang điểm cho ảnh hậu, ảnh đế không? Nhà tạo mẫu chính của họ tên là Peter đúng chứ? Trương Thiên Trì gật đầu, tiểu thư Trương thật sự rất thông minh. Elsa Studio của Peter ở ngay trong trung tâm thương mại của chúng tôi. Nhưng mà, nghe nói ngay cả những đại minh tinh muốn tìm anh ta trang điểm cũng phải đặt lịch trước. Trương Thiên Trì cười nói, còn tùy xem đó là ai nữa, nếu là tiểu thư Trương muốn trang điểm, sao lại cần đến chuyện đặt lịch chứ? Khi nào tiểu thư muốn tới trang điểm cứ nói với tôi một tiếng, có là ảnh hậu ảnh đế cũng phải xếp hàng chờ sau. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn của Trương Giai Giai tràn ngập sự chờ mong. Được, vậy chúng ta qua đó đi. Trương Dịch cất bước đi về phía trước. Trương Giai Giai thấy mấy người Trương Thiên Trì một tay xách 5-6 cái túi, lại có chút ngượng ngùng nói, đồ vẫn nên để tôi tự xách, các anh đều mệt quá rồi. Trương Thiên Trì liên tục lắc đầu, vẻ mặt tươi cười nói, không mệt, chúng tôi không mệt chút nào. Được phục vụ tiểu thư Trương là vinh hạnh của chúng tôi. Tuy khi nói ra mấy lời này, trên trán hắn đã đầm đìa mồ hôi nhưng cũng không dám nói ra nửa chữ mệt. Trương Giai Giai đành phải nói, vậy khi nào mọi người mệt quá thì nói với tôi nhé, tôi có thể tự xách được. Mấy người Trương Dịch đã tới studio trên tầng 6, đội ngũ tạo mẫu ở đây đến từ nước Đức, nghe nói họ từng đạt được rất nhiều giải thưởng thiết kế quốc tế. Thậm chí có rất nhiều minh tinh ở thành phố Thiên Hải đều đặc biệt mời bọn họ tới trang điểm riêng. Thưa ngài, xin hỏi ngài đã đặt lịch trước chưa? Thấy Trương Dịch đi tới, nhân viên lễ tân lễ phép hỏi. Trương Thiên Trì vội vàng chạy tới, vừa thở hổn hển vừa nói, vị này là tổng giám đốc Trương của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi. Lập tức gọi Peter ra đây, để anh ta đích thân trang điểm cho tiểu thư Trương của chúng tôi. Nhân viên lễ tân không biết Trương Dịch, nhưng tất nhiên phải biết tổng giám đốc Trương Thiên Trì của Hoa Toa. Không ngờ nhân vật quyền lực trong mắt bọn họ bây giờ lại đi xách đồ cho người ta. Bọn họ lập tức ý thức được thân phận của Trương Dịch và Trương Giai Giai không hề tầm thường. Cô nhanh chóng trưng ra biểu cảm tươi cười, mời ngài ngồi bên cạnh một lát, tôi sẽ đi thông báo với ông chủ. Rất nhanh sau đó, nhà tạo mẫu nổi tiếng người Đức, Peter lập tức đi ra, vẻ mặt ấm áp tươi cười hỏi, xin hỏi là vị nào cần trang điểm. Trương Giai Giai nhìn nhà tạo mẫu người Đức cao lớn trước mặt, trong mắt toàn là ánh sao. Bởi vì cô đã tận mắt nhìn thấy nhà tạo mẫu nổi tiếng này làm tóc cho một ảnh hậu trên chương trình truyền hình. Là em gái tôi. Trương Dịch đẩy Trương Giai Giai qua, cười nói với Peter, xin hãy thiết kế một tạo hình thích hợp cho con bé. Trương Thiên Trì cũng không quên nhắc nhở, vị này chính là em gái của tổng giám đốc chúng tôi, nếu anh làm tốt, có khi sau này còn có thể hợp tác với tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi đấy. Hai mắt Peter sáng lên, vội vàng cam đoan, xin ngài cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ khiến ngài hài lòng. Peter dẫn Trương Giai Giai vào phòng hóa trang, còn Trương Dịch ngồi ở sofa bên ngoài chờ đợi. Thì ra trang điểm cho phụ nữ là một quá trình rất ngốn thời gian. Trương Dịch đã ngồi chờ khoảng 1 tiếng rưỡi, mà mấy người Trương Thiên Trì cũng đứng bên cạnh 1 tiếng rưỡi. Cuối cùng, âm thanh mừng rỡ của Peter từ bên trong truyền ra ngoài, quá tuyệt vời, tiểu thư Trương, cô chính là một kiệt tác của tôi. Trời ơi, nhanh chia sẻ khoảnh khắc này với anh trai cô đi. Trương Dịch vội vàng đứng lên, đúng lúc này, Trương Giai Giai thận trọng bước ra khỏi phòng. Khoảnh khắc nhìn thấy Trương Giai Giai, mấy người Trương Thiên Trì đều có chút choáng váng. Một nhân viên thì thầm, đây có phải cô gái tôi vừa nhìn thấy dưới tầng không? Một nhân viên khác cũng ngơ ngác nói, đây quả thực là tiên nữ mà. Bởi vì cô gái trước mắt thật sự quá xinh đẹp. Trương Giai Giai vẫn là Trương Giai Giai, nhưng lại không còn là Trương Giai Giai của trước kia nữa. Cô ấy vốn rất xinh đẹp, chỉ là trước đây không có đủ điều kiện mua quần áo và mỹ phẩm đắt tiền. Nhưng lúc này, cô đang mặc trang phục tao nhã nhất, được làm tóc và trang điểm bởi nhà tạo mẫu giỏi nhất, đẹp như bước ra từ truyện tranh. Khuôn mặt nhỏ nhắn của Trương Giai Giai đỏ bừng, hỏi Trương Dịch, anh, trông em thế nào? Trương Dịch nhìn em gái mình, hốc mắt ươn ướt vì vui mừng. Em gái hắn quá mức xinh đẹp,
ăn mặc chỉnh chu một chút cũng đủ ra mắt làm minh tinh rồi. Đáng tiếc là trong hơn 20 năm qua, vì lý do gia đình mà cô đã lơ là việc chăm sóc vẻ ngoài, dồn hết toàn bộ tâm tư vào việc học. Bây giờ cuối cùng cũng có thể bù đắp được chỗ trống mà cô đã để lại trong 20 năm qua, làm sao mà Trương Dịch không phấn khích cho được. Đẹp lắm, đây mới chính là dáng vẻ của em gái anh, Trương Dịch cười nói. Trương Giai Giai nhe răng cười, hàm răng trắng nõn lấp lánh, cả người cô cũng tỏa sáng rực rỡ. Bản thân Trương Giai Giai vốn đã tràn đầy khí chất trí thức, cho nên tạo hình Peter làm cho cô cũng thiên về phong cách thanh lịch. Trang điểm điềm đạm, kiểu tóc dịu dàng, nhìn tổng thể sẽ mang đến cho người nhìn cảm giác quý phái nhưng lại không quá khoa trương. Trương Dịch vô cùng hài lòng, tốt lắm, dáng vẻ của em hôm nay chắc chắn sẽ dọa mấy người bạn cùng phòng kia nhảy dựng lên cho xem. Trương Giai Giai nghe vậy, cũng nghĩ tới mấy người bạn cùng phòng luôn không để mình vào trong mắt. Tối nay bọn họ thấy được bộ dạng hiện tại của mình, không biết sẽ lộ ra ánh mắt khó tin thế nào. Nghĩ đến đây, cô không khỏi nở nụ cười tự hào trên mặt. Đi thôi, chúng ta mang đồ đến nhà mới của em trước, sau đó mới đi ăn tối. Trương Dịch liếc nhìn đồng hồ đeo tay, thời gian cũng vừa vặn. Lúc này, Trương Thiên Trì đi tới, vẻ mặt tươi cười đưa cho Trương Giai Giai một tấm thẻ đen. Tiểu thư Trương, đây là thẻ hội viên VIP kim cương của cô, sau này cô đến khu thương mại của chúng tôi sẽ được hưởng thụ đãi ngộ cao cấp nhất. Trương Giai Giai cầm thẻ hội viên trong tay, nhìn kỹ, bên trên có đính hạt kim cương nhỏ thật. Trương Dịch gật đầu với Trương Thiên Trì, giám đốc Trương Thiên Trì đúng không? Anh làm tốt lắm. Trương Thiên Trì nghe được lời khen của Trương Dịch, trong lòng vui như nở hoa, có thể lấy lòng ông chủ mới, sau này vị trí giám đốc của hắn ở khu thương mại Hoa Toa sẽ càng ổn định hơn. Cảm ơn tổng giám đốc Trương đã coi trọng, sau này tôi nhất định sẽ làm việc tận tụy, đến chết mới thôi. Trương Dịch mỉm cười, sau đó dẫn Trương Giai Giai rời khỏi trung tâm thương mại. Hôm nay mua quá nhiều đồ, Pagani của Trương Dịch không có ghế sau, cho nên cũng không chứa hết được. Nhưng Trương Thiên Trì lại vô cùng tinh tế, hắn đích thân lái chiếc Mercedes-Benz của mình chở đồ cho Trương Dịch. Đường Đường là tổng giám đốc Hoa Toa, hôm nay không hề để ý đến thân phận của mình, sẵn lòng phục vụ cho ông chủ như một nhân viên bình thường. Trương Dịch lái chiếc Pagani của hắn đến khu gia viên Uẩn Tú theo địa chỉ mà Tô Minh Ngọc đã gửi. Bởi vì nằm ở vùng tài chính trọng yếu nhất thành phố, cho nên gia viên Uẩn Tú cũng là khu chung cư cao cấp có tiếng ở Thiên Hải. Có thể sống ở đây ít nhất cũng phải là nhân vật chủ chốt của một công ty, hoặc là phú nhị đại cực kỳ giàu có. Nếu không, tiền thuê hàng tháng hàng chục nghìn ở khu phố này căn bản không phải là thứ người bình thường có thể chi trả. Mà Trương Dịch tới đây đã trực tiếp mua cho Trương Giai Giai một căn hộ. Vừa đến cổng khu chung cư, nữ nhân viên do Tô Minh Ngọc cử tới đã đứng chờ sẵn ở đó. Bởi vì mỗi ngày Tô Minh Ngọc đều phải xử lý đủ thứ công việc lớn nhỏ của công ty, cho nên cô ấy không đích thân đến đây. Trương Dịch cũng không để ý. Dù sao, với mức lương 20 triệu một năm, hắn mời người giúp mình quản lý công ty chứ không phải thuê người hầu. Sau này khi có thêm nhiều người dưới quyền hơn, hắn đương nhiên sẽ để người khác sắp xếp những chuyện vật này. Chào Tổng Giám đốc Trương, tôi là trợ lý Điền Tuệ của thư ký Tô bảo tôi đưa chìa khóa cho ngài. Trương Dịch vừa xuống xe, Điền Tuệ đã tươi cười tiếp đón. Không cần nhìn thấy Trương Dịch, chỉ cần nhìn thấy chiếc Pagani độc nhất vô nhị ở Thiên Hải kia là biết là Trương Dịch đang ở đây. Trương Thiên Trì dẫn theo vài người xách túi lớn túi nhỏ đi phía sau. Trương Dịch gật đầu, sau đó để Điền Tuệ dẫn đường đi trước. Là khu chung cư cao cấp nổi tiếng của thành phố Thiên Hải, hiển nhiên phải có thẻ ra vào mới có thể vào trong. Điền Tuệ dẫn đường phía trước, sau đó đưa cho Trương Dịch và Trương Giai Giai 2 tấm thẻ ra vào. Căn hộ vừa mua ở tầng 8, là một căn hướng Nam Đắc Địa, ánh sáng rất tốt. Vừa mở cửa sổ ra liền có thể nhìn thấy trung tâm tài chính Thiên Hải phồn vinh rộng lớn, bên cạnh còn là tòa nhà khổng lồ 52 tầng của tập đoàn Thịnh Thế. Điền Tuệ dùng chìa mở khóa điện tử, còn cẩn thận nói với Trương Dịch và Trương Giai Giai, đây là ổ khóa điện tử công nghệ cao nhất. Tổng giám đốc và tiểu thư Trương có thể nhập dấu vân tay vào đây, lần sau sẽ mở bằng cả vân tay và mật mã. Trương Giai Giai tò mò hỏi, sao lại phiền phức thế? Không phải cứ trực tiếp mở bằng vân tay là được sao? Trương Dịch nhìn ánh mắt ngây thơ của cô, cười nói, hay lắm, vậy thì lần sau người ta cứ việc đánh ngất em, trực tiếp dùng ngón tay của em ấn vào là mở khóa được rồi. Trương Giai Giai sợ tới mức thẻ lưỡi, vậy thì thôi. Đẩy cửa bước vào, khắp căn phòng 120 m² đều tràn ngập ánh sáng, hơn nữa đồ dùng trong nhà cũng mới toanh. Các loại thiết bị gia dụng hiện đại đều có sẵn, ngay cả sàn nhà dưới chân cũng trơn bóng như mới, thậm chí còn có thể phản chiếu bóng người. Điền Tuệ đứng bên cạnh nhìn Trương Dịch, cẩn thận nói, căn hộ vừa được mua vào buổi sáng, nội thất trong nhà đều được chúng tôi liên hệ với bên Hồng Phong gửi tới. Tổng giám đốc Trương, ngài hài lòng chứ? Hồng Phong là cửa hàng nội thất cao cấp nổi tiếng của thành phố Thiên Hải, ngoại trừ một số thương hiệu hàng đầu trong nước thì nội thất trong đó đều là hàng cao cấp nhập khẩu nước ngoài.
Trương Dịch liếc nhìn chiếc tivi thông minh 100 inch, lại đi qua sờ thử chiếc sofa màu trắng mềm mại, lúc này mới gật đầu hài lòng. Không tệ, làm tốt lắm. Điền Tuệ lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, đối mặt với ông chủ đẹp trai này, trong lòng cô cũng có chút thấp thỏm. Suy cho cùng thì, gần vua như gần cọp, một khi bất cẩn một chút, công việc có thể bay màu rất dễ dàng. Giai Giai, em thấy sao? Trương Dịch đưa mắt nhìn em gái mình. Lúc này Trương Giai Giai rất hưng phấn, nhưng vì bên cạnh còn có cấp dưới của anh trai, cho nên vẫn đang cố gắng kiềm chế cơn kích động này, chỉ trợn tròn mắt nhìn xung quanh, đánh giá khắp nơi. Nghe được lời nói của Trương Dịch, cô liên tục gật đầu, rất tuyệt, em thích lắm. Làm anh trai có ai lại không hiểu em gái mình chứ? Trương Dịch nhìn ra trong lòng Trương Giai Giai đang nghĩ gì, thế là khẽ mỉm cười, nói với Điền Tuệ, vất vả cho cô rồi, Tiểu Điền, cô có thể về làm việc trước. Lại quay đầu nói với mấy người Trương Thiên Trì, quần áo cứ để ở phòng khách là được, mọi người cũng mau trở về đi. Sau khi nghe Trương Dịch dặn dò, mấy người bọn họ lập tức thu dọn đồ đạc, xong xuôi liền rời khỏi căn hộ. Bọn họ vừa mới rời đi, Trương Giai Giai đã phấn khích nhảy dựng lên. Ha, em muốn xem phòng ngủ của em. Cô xông vào phòng ngủ của mình, sau đó hưng phấn nhảy vài cái trên chăn nhung trắng như tuyết, lại cẩn thận xem xét thật kỹ mọi ngóc ngách phòng bếp và phòng vệ sinh một lượt. Chuyển sang nhà mới, bất kỳ ai cũng đều cảm thấy vui sướng. Cô có nằm mơ cũng không ngờ được, ở tuổi 22 cô đã có căn nhà của riêng mình. Trương Dịch thấy em gái vui như vậy cũng vui lây, mỉm cười vui vẻ. Đợi đến khi Trương Giai Giai lăn qua lăn lại đủ rồi, Trương Dịch mới nói với Trương Giai Giai, Giai Giai, cảm giác có tiền thoải mái chứ? Trương Giai Giai gật đầu lia lịa, quá là sung sướng. Trước kia em ghét đám phú nhị đại trong lớp lắm. Bọn họ mua một bộ quần áo mấy ngàn tệ, ăn một bữa tiệc lớn ở khách sạn cao cấp, hay là đi dạo Disneyland một chuyến cũng phải đăng lên dòng bạn bè, em cảm giác như bọn họ đang khoe của ấy. Nhưng bây giờ em mới hiểu, thú vui của người giàu lại đơn giản như thế. Trương Dịch gật đầu, hôm nay hắn chính là muốn cho em gái của mình hiểu được điều này. Sau khi hiểu được rồi, anh hy vọng rằng em sẽ không đánh mất ý chí. Trương Dịch vỗ vỗ sofa, dường như chiếc này là nhập khẩu từ nước Mỹ, đại khái là hơn 50.000. Những thứ này tính là gì? Một căn nhà cộng lại khoảng chục triệu, nhưng trên đời vẫn có người sống trong những trang viên trị giá hơn 1 tỷ đấy thôi. Thế nên, sau khi em đến thịnh thế, nhất định phải làm việc thật chăm chỉ và nghiêm túc học hỏi mọi thứ. Chỉ bằng cách này, anh mới có thể nâng em lên một vị trí cao hơn, để em có được nhiều của cải hơn, em hiểu chưa? Trương Dịch nghiêm túc dặn dò em gái. Hắn rất giàu, có thể thoải mái đưa tiền cho cha mẹ, nhưng em gái thì không được. Bởi vì cha mẹ hắn đã vất vả hơn nửa đời người, giờ đã đến lúc nên hưởng thụ, cũng sẽ không dễ dàng bị tiền tài làm rối loạn bản tâm. Nhưng em gái hắn còn rất trẻ, mù quáng cho cô tiền sẽ chỉ khiến cô ham chơi lười làm, thậm chí còn lạc lối. Cho nên, đào tạo cô trở thành một nhân tài ưu tú là việc rất quan trọng. Ánh mắt Trương Giai Giai sáng ngời, trịnh trọng gật đầu với Trương Dịch. Anh yên tâm đi, em cũng lớn lên trong khó khăn, cũng biết cuộc sống an nhàn không hề dễ dàng có được. Em sẽ làm việc thật chăm chỉ, nhất định sẽ quý trọng hạnh phúc của hiện tại. Cô cười sáng lạn nói. Trương Dịch mỉm cười, đưa tay xoa đầu cô, em hiểu là tốt rồi. Trương Giai Giai thu dọn quần áo, giày dép và mỹ phẩm mới mua do Peter đề cử vào nhà, sau đó lại bắt đầu vui vẻ đi dọn dẹp phòng ốc. Từ nhỏ cô đã rất siêng năng, cho nên bình thường cũng không thể ngồi yên một giây phút nào. Tuy căn hộ đã được bố trí rất đẹp, nhưng cô vẫn muốn trang trí lại theo sở thích của bản thân một chút. Trương Dịch để cô tùy hứng bận rộn, còn bản thân thì ngồi trên sofa phòng khách xem TV. Màn hình 150 inch phủ kín nửa bên tường, trải nghiệm xem phim rất thoải mái, như thể đi xem rạp chiếu phim. Trương Giai Giai ngồi đối diện với cái gương trang điểm to đến khoa trương, ngắm nhìn khuôn mặt bản thân đã được thợ trang điểm cao cấp tân trang cẩn thận. Đang ngẩn ngơ, chuông điện thoại trong tay cô bỗng reo lên. Điện thoại của cô đã được đổi thành một chiếc iPhone mẫu mới nhất, kiểu dáng màu bạc tao nhã rất phù hợp với khí chất của cô. Trương Giai Giai đưa tay nhấc máy, lúc này mới phát hiện là bạn cùng phòng Lý Điềm Nhi gọi tới. Khóe miệng cô hơi cong lên. Trong số mấy người bạn cùng phòng, cô ta là người Trương Giai Giai không thích nhất, bởi vì cô ta là kẻ ngang ngược và độc miệng nhất, đồng thời cũng là kỹ nữ trà xanh ghê tởm nhất trong số những cô gái mà cô từng gặp. Nhưng Trương Giai Giai vẫn thản nhiên nhận điện thoại. Alo, Điềm Nhi à? Cô gọi tên Lý Điềm Nhi bằng giọng điệu ngọt xớt, trên mặt cũng không còn thái độ căng thẳng như trước nữa. Cứ như thể hai người thật sự là chị em thân thiết. Cuộc đọ sức giữa phụ nữ, ai tức giận trước người đó sẽ thua. Thường thường là lén lút nguyền rủa, nhưng ngoài mặt vẫn phải tỏ ra hòa hợp. Trương Giai Giai mưa dầm thấm đất, đã sớm nhận thức được chuyện này từ lâu. Chỉ là đến hôm nay cô mới có đủ tự tin dùng cách này. Nghe được giọng nói này của Trương Giai Giai,
Lý Điềm Nhi ở đầu bên kia đứng hình mất mấy giây. Giọng điệu này vẫn luôn là cách cô ta thường dùng mỗi khi sai vặt Trương Giai Giai. Giai Giai à, người ta muốn đắp mặt nạ một xíu, cậu xuống dưới lấy đồ chuyển phát nhanh giúp tôi đi. Giai Giai à, buổi trưa mang cơm cho ba bọn tôi nha, cậu là tốt nhất. Nhưng hôm nay, vậy mà cậu ta đã học được cách tiếp lại, bắt đầu dùng thái độ thâm hiểm đấy với mình. Lý Điềm Nhi mấp máy môi, ánh mắt bắt đầu trở nên nghiền ngẫm. Con nhỏ chết tiệt, không phải chỉ mới tìm được công việc có tí danh tiếng thôi sao? Thật sự cho rằng bản thân có thể ngồi ngang hàng với mình luôn hả? Bà đây sẽ vạch trần bộ mặt giả tạo đấy cho mà xem, nhất định phải để cậu ta tự bêu xấu mình trước mặt mọi người. Cô ta nhanh chóng điều chỉnh lại cảm xúc, sau đó mỉm cười, nói, Giai Giai à, chúng ta đã hẹn 6 giờ đến nhà hàng Cẩm Tú, cậu đến đâu rồi? Lúc này Trương Giai Giai mới nhớ tới bữa cơm tối, hóa ra cô đã ngồi ở đây lâu thế rồi, cả chiều mua sắm vui đến nỗi quên cả thời gian. Cô liếc nhìn điện thoại, đã gần 6 giờ. Được, tôi sẽ tới ngay, các cậu vào trước đi, Trương Giai Giai cười nói. Nhà hàng này cách Đại học Hải Phong không quá xa, chỉ mất khoảng nửa giờ lái xe là có thể đến nơi. Được, dù sao bọn tôi cũng đều đang ở trường. Nhưng Giai Giai này, cậu cũng trúng tuyển vào tập đoàn Thịnh Thế rồi, chuyện tốt như vậy chắc phải ăn mừng càng đông càng vui chứ nhỉ. Tôi có gọi thêm mấy người bạn cùng lớp nữa, cậu sẽ không từ chối đâu đúng không? Dù sao cậu cũng gọi thêm anh trai cậu theo, nên bọn tôi nghĩ gọi thêm mấy người bạn cùng lớp đến chắc cũng không quá đáng. Nói tới đây, dường như không muốn cho Trương Giai Giai cơ hội từ chối, Lý Điềm Nhi lại nhanh nhảu bồi thêm câu nữa, để tránh cho cậu phiền hà, tôi đã đặt bàn trước luôn rồi. Thế nhé, bọn tôi sẽ đợi cậu ở phòng Tiêu Tương, bye bye. Lời vừa dứt khỏi miệng, cô ta đã trực tiếp cúp điện thoại. Xong xuôi, Lý Điềm Nhi nhìn điện thoại, đắc ý khịt mũi một tiếng, sau đó quay người hô lên với mấy chục bạn cùng lớp phía sau. Mọi người vào trong ngồi trước đi, thích ăn gì cứ ăn, hôm nay Trương Giai Giai sẽ bao hết. Hơn 40 người bạn cùng lớp phía sau đều là Lý Điềm Nhi gọi tới. Vừa nghe có người mời dùng bữa ở nhà hàng Cẩm Tú, đương nhiên bọn họ rất vui vẻ mà tham dự. Được, chúng ta vào thôi. Một đám bạn học hào hứng tọt vào phòng ăn, sau đó cầm thực đơn bắt đầu gọi món. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn đứng bên cạnh Lý Điềm Nhi, nhìn bộ dạng đắc ý của cô ta, Lưu Nguyệt không nhịn được cười nói, cậu gọi nhiều người tới như vậy, lát nữa Trương Giai Giai sẽ sợ chết khiếp mất. Mức tiêu thụ bình quân đầu người ở nhà hàng Cẩm Tú thấp nhất cũng phải 300-400, đằng này là cả lớp họp lại, ít nhất cũng phải tốn 1-20 ngàn. Hơn nữa Lý Điềm Nhi lại mở lời mời mọi người ăn uống thoải mái, chỉ sợ đến lúc đó một bữa ăn tốn 5-60 ngàn cũng có thể. Điều này đối với người có gia cảnh túng thiếu như Trương Giai Giai mà nói, căn bản là gánh không nổi. Lý Điềm Nhi cố ý làm vậy chính là vì muốn để Trương Giai Giai bị xấu mặt trước mặt mọi người. Lý Điềm Nhi khịt mũi một cái, đắc ý nói, ai bảo cậu ta ra vẻ trước mặt chúng ta cơ chứ. Một con nhỏ nông thôn có tư cách gì mà đòi sĩ diện với chúng ta. Lần này tôi chỉ muốn cho cậu ta nhớ đời thôi. Trịnh Văn cười hì hì, cậu đó nhé, đúng là toàn thích chơi khăm mà, lỡ như đến lúc đó cậu ta không trả nổi tiền, chưa tính đến chuyện cậu ta bị mất mặt, nhưng còn chúng ta thì phải làm sao? Lý Điềm Nhi tự hào cười cười, cùng lắm thì tôi móc ví ra trả là được chứ gì. Chỉ cần thấy vẻ mặt xấu hổ của cậu ta thôi, tôi đã sung sướng lắm rồi. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn liếc nhau một cái, sau đó ồ một tiếng rõ khoa trương. Đại tiểu thư, có phải gần đây cậu phát tài rồi không? Đúng vậy, một bữa ăn 4-50 ngàn, mời thì mời chứ sao. Lý Điềm Nhi mím môi, thần bí nói, tôi gọi bạn trai tôi tới, bắt anh ấy trả tiền. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn coi như đã ngộ ra. Ra là anh Trầm cũng tới, cậu thật là, đi tới chỗ nào cũng không quên khoe khoang có bạn trai nhà giàu. Ai, ghen tị thật đấy. Tiêu chí chọn bạn trai đầu tiên của Lý Điềm Nhi chính là phải có tiền, nếu không thì sao làm ví tiền miễn phí cho cô ta được. Dường như Lưu Nguyệt vừa nghĩ tới chuyện gì đó, sau đó liền nói với hai người, đúng rồi, buổi chiều tôi có nghe nói, anh trai của Trương Giai Giai lái một chiếc xe siêu sang trọng tới đón cậu ta. Còn có người nói Trương Giai Giai thật ra là phú nhị đại ở ẩn. Lý Điềm Nhi bỏ câu nói này ngoài tai, xua tay nói, chắc chắn là gạt người. Cậu ta có thể lừa gạt người khác, nhưng lừa chúng ta thế nào được. Cậu ta mà là tiểu thư nhà giàu, tôi ăn hết đống phấn trong túi cậu liền. Họ đã sống cùng nhau 4 năm, không ai hiểu rõ hoàn cảnh của Trương Giai Giai hơn bọn họ. Kể cả có là phú nhị đại ở ẩn, cũng không thể cố tình tự tìm đau khổ chỉ để giữ kín danh tiếng chứ. Một cái áo phông Trương Giai Giai cũng có thể mặc 3-4 năm, trong tủ không có lấy một thứ đồ hàng hiệu nào, tất cả đều là hàng vỉa hè, phú nhị đại nào lại nhàm chán như vậy. Theo tôi thấy, nhất định là cậu ta đang nghĩ bản thân có tiền đồ, muốn tìm lại chút mặt mũi bị mất trong mấy năm đại học đấy mà. Cái gì mà anh trai giàu có cơ, đều là giả cả, cái xe kia chắc cũng là đi thuê thôi.
Cô ta khinh thường cười lạnh một tiếng, muốn gạt bọn tôi sao? Cũng không nhìn xem mấy chị đây là ai cơ chứ. Tôi chính là nữ hoàng xã hội, mấy trò cậu ta dùng tôi đều làm hết rồi. Ba người bạn cùng phòng cười hì hì với nhau, cười đến hớn hở. Việc thuê xe sang trọng, thuê khách sạn cao cấp và túi xách hàng hiệu là chuyện bọn họ làm như cơm bữa. Bạn trai hiện tại của Lý Điềm Nhi cũng là có được bằng cách này. Trương Giai Giai cũng coi như là người mới, muốn dùng loại thủ đoạn này lừa gạt bọn họ à, căn bản là múa rìu qua mắt thợ. Đến lúc đó chúng ta sẽ vạch trần bộ mặt giả tạo của cậu ta, để cậu ta trở thành trò cười của cả cái Đại học Hải Phong này. Hi hi, nhớ đến bản mặt tự cao tự đại của cậu ta hôm qua mà phát cáu. Để rồi xem, sau hôm nay cậu còn có thể cười được nữa hay không. Ba người chị em tay nắm tay, lắc lắc mông hớn hở đi vào phòng. Bên ngoài cổng phía tây của Đại học Hải Phong, cách một con phố đi bộ thật dài là khu thương mại sầm uất. Nhà hàng Cẩm Tú là nhà hàng nổi tiếng nhất xung quanh Đại học Hải Phong, nó nổi tiếng với giá cả đắt đỏ và mỹ vị của thức ăn được phục vụ. Nghe nói ở Đại học Hải Phong, câu nói hào hùng nhất chính là quay xe về Cẩm Tú, tôi bao hết. Điều mà rất nhiều sinh viên Đại học Hải Phong mong chờ nhất chính là được dùng bữa tại đây. Trước cửa nhà hàng có 2 cây cột rồng cuộn màu đỏ, còn có 4 nhân viên tiếp khách mặc lễ phục chỉnh tề, vẻ mặt tươi cười đứng ở trước cửa, thể hiện đầy đủ khí phái của một nhà hàng cao cấp. Hôm nay Tiêu Tương bị bao hết rồi, hiếm thấy thật. Đấy là phòng lớn nhất của nhà hàng, bao hết cũng tốn lắm đấy. Bình thường khách của chúng ta phần lớn đều là sinh viên đại học xung quanh, cũng chưa ai chịu chi thế này. Ha ha, dù sao cũng sắp đến mùa tốt nghiệp rồi mà. Kiểu gì chả có mấy người nhà giàu mời bạn bè ăn một bữa, cũng không có gì lạ. Xung quanh vẫn chưa có ai đến, mấy nhân viên tiếp khách tranh thủ lúc rảnh rỗi mà đứng tán gẫu. Đang lúc nói chuyện, một chiếc xe có tạo hình rất bắt mắt chậm rãi lái tới từ phía đông đường lớn, dừng lại trước cửa nhà hàng. Thân xe phủ một lớp bạc mạ màu đen, đường cong thân xe hình giọt nước hoàn mỹ, tạo hình xe thể thao dẹp thể hiện rõ bản sắc của một chiếc xe sang trọng. Mấy nhân viên tiếp khách sửng sốt giây lát, quan sát chiếc xe mới tới một lúc lâu, cũng không nhận ra nó là gì. Chiếc xe này, chắc là hàng nhập khẩu nhỉ, nhưng logo xe trông lạ lắm, tôi chưa thấy kiểu này bao giờ. Dù sao xem ra cũng rất đắt, mau đi tiếp đón đi. Nhất thời có một nam nhân viên tiếp khách chạy tới trước, ân cần chờ đợi người trong xe bước ra. Trương Dịch mở cửa, sau đó cùng Trương Giai Giai xuống xe. Khoảnh khắc mấy nhân viên tiếp khách nhìn thấy đôi nam nữ trẻ tuổi này, dường như cảm giác thế giới trước mắt hoàn toàn trở nên mỹ lệ. Đằng trai mặc bộ vest tối giản, vẻ ngoài khôi ngô, dáng vẻ lịch lãm. Đằng gái thì ngọt ngào mê người, khuôn mặt trái xoan không có khuyết điểm, quần áo trên người nhìn qua tươi mới mà thanh lịch, từ chất liệu và cách chế tác là có thể nhìn ra, chắc chắn là hàng xa xỉ. Gặp khách lớn rồi. Đám nhân viên tiếp khách thầm nghĩ trong lòng. Làm việc trong nhà hàng quanh thành phố đại học, loại khách hàng giàu có thế này cũng không thấy nhiều. Mấy người vội vàng khom người, ân cần hô lên, chào mừng đến với nhà hàng Cẩm Tú. Nam nhân viên chạy tới cạnh chiếc xe, tươi cười nói, quý khách, xin hỏi ngài có cần tôi giúp đậu xe không ạ? Trương Dịch thản nhiên đưa chìa khóa xe của mình cho hắn, còn tiện tay rút ra một tờ 100 tệ rồi nhét cho hắn ta. Nhờ cậu, nam nhân viên mừng rỡ, liên tục nói, không có gì, không có gì. Những đồng nghiệp khác thấy vậy đều cực kỳ ganh tị, thực sự hối hận vì vừa rồi người chạy tới giúp người ta đậu xe không phải là mình. Bởi vì ở chỗ bọn họ, không có nhiều người giàu có mà hào phóng như vậy. Sau khi Trương Dịch và Trương Giai Giai vào trong, mấy người mới bắt đầu bàn tán. Oa, soái ca và mỹ nữ này trông phong thái thật sự. Ai, ganh tị với tiểu tôn thật, chưa gì đã được 100 tệ rồi. Lần sau phải để tôi tiếp. Nhưng xe của anh ta trông hay thế, chúng ta làm ở đây 5-6 năm, có loại xe sang trọng nào mà chưa từng thấy, nhưng logo xe kia tôi chưa thấy bao giờ. Không phải là xe không rõ nhãn hiệu đấy chứ? Một người trong đám hỏi. Mấy người khác nhất thời ném ánh mắt khinh thường về phía hắn, vớ vẩn. Cậu có am hiểu gì về xe không thế? Nhìn thấy kia không rẻ chút nào đâu. Tôi vừa mới chụp lại logo của chiếc xe kia rồi, chúng ta kiểm tra một chút đi. Một nhân viên tiếp khách lấy điện thoại ra nói. Mở trang web ra, hắn dựa vào thông tin trên biển số xe rồi tìm kiếm một lát. Pagani, ôi, tìm thấy rồi, chính là cái này. Pagani Zona, giá thị trường là 5, oái, cái này, 10, trăm, ngàn, chục ngàn. Mấy người đếm số phía trên, sau đó con ngươi đều thiếu chút nữa rơi xuống đất. Ôi mẹ ơi, 50 triệu. Xe này cho người lái sao? Một chiếc xe mà mua được cả trăm căn nhà dưới quê luôn rồi. Mấy nhân viên tiếp khách nghẹn họng nhìn, hôm nay bọn họ cũng xem như được mở mang kiến thức. Trương Dịch cùng Trương Giai Giai bước vào trong đại sảnh, ngay lập tức có quản lý đại sảnh đi tới, thấy cách ăn mặc tinh xảo của bọn họ, thái độ trở nên lễ phép hơn rất nhiều. Quý ngài, quý tiểu thư, xin hỏi mấy vị là?
Trương Dịch mỉm cười nói, chúng tôi có hẹn trước, những người khác đã đến rồi. À, vậy ngài ở phòng nào? Nhất thời Trương Giai Giai lại quên mất điểm hẹn, chỉ đành cười cười rồi lấy điện thoại ra, nói, để tôi gọi điện hỏi một chút. Cô gọi cho Lý Điềm Nhi, này, Điềm Nhi, tôi và anh tôi đến rồi, mọi người đang ở đâu thế? Phòng Tiêu Tương phải không? À, được rồi, tôi sẽ tới ngay. Quản lý đại sảnh nghe được cuộc đối thoại của cô, mỉm cười đưa tay ra chỉ dẫn, phòng Tiêu Tương ở bên này, mời hai vị đi theo tôi. Mà lúc này trong phòng bao Tiêu Tương, Lý Điềm Nhi đặt điện thoại lên bàn, lập tức lấy hộp trang điểm từ trong túi ra trang điểm lại. Trương Giai Giai và anh trai cậu ta tới rồi, mọi người chuẩn bị đi. Cô ta cũng không quên nhắc nhở Lưu Nguyệt và Trịnh Văn bên cạnh. Vì bữa cơm tối nay, ba người đều trang điểm vô cùng tinh xảo, trưng diện bộ quần áo đẹp nhất trong tủ bản thân ra. Cuối cùng cậu ta cũng chịu tới rồi sao, còn làm giá như thế, để cho nhiều người như vậy phải chờ cậu ta. Trịnh Văn bất mãn nói, động tác trên tay cũng không chậm, nhanh chóng trang điểm lại. Bên cạnh Lý Điềm Nhi là một người đàn ông tóc vuốt, đầu tóc bôi dầu bóng loáng như bị bò liếm, đưa tay ôm eo cô ta, cười hỏi, là con nhỏ nông thôn mà em nhắc tới à? Hắn là bạn trai nhà giàu của Lý Điềm Nhi, tên là Trầm Giật, hôm nay Lý Điềm Nhi gọi hắn tới là để hỗ trợ cho mình. Lý Điềm Nhi dùng ánh mắt quyến rũ liếc hắn một cái, chính là cậu ta. Anh yêu, hôm nay anh nhất định phải giúp em tìm lại vinh quang. Nếu không, sau này ở trường người ta không ngóc đầu lên được mất. Trầm Giật cười ha hả, đừng lo em yêu, anh ghét nhất là mấy con trà xanh hám danh hám lợi, rõ ràng bản thân chả là cái thá gì mà còn giả bộ cao quý xã hội. Đến lúc đó cùng xem nhé, anh giỏi nhận diện mấy đứa làm này lắm. Lý Điềm Nhi cọ cọ bộ ngực đầy đặn của mình lên ngực hắn, nũng nịu nói, vậy thì vạn sự trông cậy vào anh đó nha, nếu anh làm tốt, đêm nay sẽ có thưởng. Trầm Giật kích động, cơ thể đã sớm thành thật, nói, cứ trông cậy vào anh. Bên cạnh bọn họ còn có 4-5 bàn, người đều đã ngồi kín chỗ, tất cả đều là bạn học cùng lớp. Nhìn mọi người náo nhiệt như vậy, khóe miệng Lý Điềm Nhi nhếch lên một nụ cười đắc ý. Trong lòng cô ta vui sướng nghĩ, lần này tôi sẽ khiến cậu xấu mặt trước mặt cả lớp, để xem sau này cậu còn có thể lấy gì ra vẻ với tôi. Trương Giai Giai à, Trương Giai Giai ơi, đây chính là kết cục của việc dám đắc tội với tôi, Lý Điềm Nhi lẩm bẩm. Đúng lúc này, cửa phòng bao đột nhiên mở ra. Xin lỗi, chúng tôi đến muộn. Một giọng nói dễ chịu quen thuộc vang lên, mọi người trong lớp lần lượt quay đầu lại nhìn. Cái nhìn này đã khiến cả phòng bao vốn ồn ào dần dần yên tĩnh lại. Trương Giai Giai và Trương Dịch xuất hiện trong phòng, bất kể là cách ăn mặc hay khí chất cũng đều ưu nhã cao quý như thể bước ra từ phim thần tượng. Rất nhiều người nhất thời không nhận ra Trương Giai Giai, bởi vì lúc này từ đầu đến chân cô đều đã thay đổi hoàn toàn. Trang phục tao nhã, giày cao gót tinh xảo, đồng hồ đeo tay Gray hoa hồng tinh xảo đeo trên cổ tay, còn có cách trang điểm được bậc thầy tạo hình Peter tỉ mỉ thực hiện. Hiệu quả của việc một người phụ nữ bắt đầu chăm chút vẻ ngoài đáng sợ đến mức nào. Có lẽ khó phân biệt hơn phẫu thuật thẩm mỹ. Trương Giai Giai bây giờ đẹp đến nghẹt thở, cho dù là bạn học cùng lớp sớm chiều ở chung trong 4 năm này cũng không nhận ra cô. Mọi người đều kinh ngạc, sao một cô gái xinh đẹp như vậy lại xuất hiện trước mặt bọn họ. Cả hội trường im phăng phắc, Lý Điềm Nhi không hề nhận ra thỏi son trên tay mình đã rơi xuống đất. Còn tên công tử Bột Thẩm Giật bên cạnh cô ta thì há hốc mồm, vẻ mặt như bị sắc đẹp làm cho mê muội. Một lúc lâu sau, Lý Điềm Nhi mới khều khều Lưu Nguyệt, cô ta là Trương Giai Giai ư? Chắc, không phải đâu, Lưu Nguyệt cũng không dám tin, biểu cảm trên mặt cô ta nhăn nhó, trông thật khó coi. Trương Dịch đi theo sau Trương Giai Giai, không hề có ý định cướp mất sự chú ý của cô em. Tối nay, em gái hắn ta mới là nhân vật chính. Sau khi Trương Giai Giai chào hỏi xong, thấy mọi người đều chăm chú nhìn mình, cả hội trường im phăng phắc, trong lòng cô vừa mừng vừa hồi hộp. Mọi người sao vậy? Sao lại nhìn tôi như thể không quen vậy? Cô che miệng cười nhẹ. Phải đến khi cô lên tiếng lần nữa, một số người mới bừng tỉnh. Một nam sinh đeo kính không tin nổi đứng dậy nói, cô, là Trương Giai Giai. Cái gì? Cô ta là Trương Giai Giai. Ồ, tôi nhớ ra rồi, lớp mình có một cô gái suốt ngày chạy vào thư viện, bình thường chẳng có gì nổi bật, bây giờ, đúng là nữ thần. Trời ơi, nhìn kỹ thì đúng là cô ấy thật. Ôi trời, sao hôm nay cô ấy lại xinh đẹp thế này, trước đây tôi chẳng hề nhận ra. Vài nam sinh đấm ngực dậm chân, dường như hối hận vì thời đại học không theo đuổi cô ta. Này, tôi đã nói rồi mà, Trương Giai Giai là một mỹ nhân tiềm ẩn, chỉ là bình thường không trang điểm thôi, bây giờ các cậu tin chưa? Một người tự xưng là đã từng trải qua vô số phụ nữ, nhưng thực chất là đã xem vô số phim, đắc ý nói. Hắn ta nhìn Trương Giai Giai, trong mắt cũng đầy vẻ kinh ngạc. Ánh mắt của các nam sinh đều là sự kinh ngạc và ngưỡng mộ, còn ánh mắt của các nữ sinh thì phần lớn là ghen tị, cũng có vài người là đố kỵ. Những người này,
Tất nhiên là những người bạn cùng phòng không mấy hòa thuận với cô. Con hồ ly tinh, ăn mặc đẹp thế này cho ai xem vậy? Đúng đấy, toàn là đồ trang điểm thôi. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn ghen tị nói, nhưng lại quên mất rằng trên mặt mình cũng đã chép mấy lớp phấn son. Thấy Trương Giai Giai được mọi người chào đón như vậy, Lý Điềm Nhi trong lòng đầy ghen tị. Cô ta vô tình liếc nhìn bạn trai mình, phát hiện hắn ta cũng đang nhìn chằm chằm Trương Giai Giai thì càng tức giận hơn. Thẩm Giật, anh nhìn gì vậy? Thẩm Giật mới nhận ra mình thất thố, vội cười hì hì, không có gì. Đúng rồi, cô ta chính là cô gái nhà quê mà em nói đấy à, nhìn khí chất này thì chẳng giống chút nào. Lý Điềm Nhi tức giận véo vào miếng thịt mềm ở eo hắn ta, đã bảo cô ta là trà xanh rồi mà. Toàn là dùng để lừa mấy tên đàn ông thối tha như anh thôi. Không phải anh tự xưng là bậc thầy nhận diện trà xanh sao? Sao lại không nhận ra chứ? Thẩm Giật thấy bạn gái tức giận, vội vàng xin lỗi, em nói gì vậy? Anh sao có thể không nhận ra bộ mặt thật của cô ta chứ? Thế này nhé, em cứ chờ đấy, chút nữa anh sẽ vạch trần bộ mặt thật của cô ta. Nghe Thẩm Giật nói vậy, trong lòng Lý Điềm Nhi mới dễ chịu hơn một chút. Lúc này, lớp trưởng Vương Thiếu Huy đứng dậy, hắn ta là một chàng béo rất dễ gần, được mọi người trong lớp quý mến. Giai Giai, hôm nay cậu làm chúng tớ sợ hết hồn luôn. Học cùng nhau 4 năm rồi, đây là lần đầu tiên tớ thấy cậu xinh đẹp như thế này. Trước đây cậu cứ che che giấu giấu, hơi không có nghĩa khí rồi đấy. Lời này nói rất lịch thiệp. Ai cũng biết, hôm nay Trương Giai Giai xinh đẹp như vậy là vì đã trang điểm kỹ càng. Trước đây cô ấy trông cũng xinh, nhưng không đến mức kinh diễm như thế này. Nhưng qua lời Vương Thiếu Huy, thì sự bình thường trước đây của Trương Giai Giai là cố tình khiêm tốn, điều này khiến mọi người rất thoải mái. Trương Giai Giai nghe vậy thì cười, ôi, đều là anh trai tớ hết. Anh ấy bảo sắp đi làm rồi, nhất quyết bắt tớ học mấy thứ này. Cô vừa nói vừa kéo Trương Dịch ra, giới thiệu với mọi người, đây là anh trai tớ, Trương Dịch. Ban đầu, mọi người đều chú ý đến Trương Giai Giai, nhất thời không để ý đến Trương Dịch đứng sau cô, lúc này mới nhìn sang. Ngay lập tức, trong phòng vang lên tiếng ríu rít của một nhóm nữ sinh. Này, anh trai Trương Giai Giai cũng đẹp trai quá. Đúng là anh em ruột, ai cũng xinh đẹp dạng người. Cậu mới biết à, trước đây khi anh trai cậu ấy đến trường, đều có một đám con gái vây quanh xin WeChat đấy. Bản thân Trương Dịch đã có nhan sắc cao, cộng thêm giá trị mị lực do hệ thống ban tặng, khiến hắn ta trông càng thêm tuấn tú lịch lãm. Tất nhiên, so với nhan sắc, thì thứ khiến người ta không thể rời mắt hơn chính là bộ quần áo hàng hiệu cao cấp trên người hắn ta, cùng chiếc đồng hồ Patek Philippe sáng loáng trên cổ tay. Trương Dịch mỉm cười với mọi người, xin chào mọi người, mấy năm nay em gái tôi ở trường được mọi người quan tâm, tôi xin cảm ơn. Mọi người vội vàng nói, đâu có, bạn bè giúp đỡ nhau là chuyện nên làm. Anh rể khách sáo quá. Còn có người mặt dày trực tiếp gọi anh rể, rõ ràng là có ý với Trương Giai Giai, cố tình giả vờ đùa giỡn mà gọi như vậy. Nhưng mà, trong số những người có mặt ở đây, hầu như không có nam sinh nào không động lòng trước Trương Giai Giai. Nhìn thấy sắp tốt nghiệp rồi, một số anh chàng FA càng thêm dạo dực, muốn chấm dứt cuộc sống độc thân của mình. Nhưng động lòng thì động lòng, thực sự có can đảm theo đuổi thì e là không có mấy người. Một là Trương Giai Giai là học bá nổi tiếng nhất trong khoa, thành tích xuất sắc, lần nào cũng đứng nhất khối. Hai là nhìn dáng vẻ hiện tại của cô ấy, xinh đẹp như tiên nữ. Những anh chàng này nhìn thấy cô ấy đều có cảm giác tự ti, ai dám theo đuổi. Trong mắt Lý Điềm Nhi đầy vẻ ghen tị, để chuyển sự chú ý của mọi người khỏi Trương Giai Giai và Trương Dịch, cô ta đứng dậy, cười tươi như hoa vẫy tay gọi họ, Giai Giai, mau đến đây ngồi này. Ôi, rõ ràng là cậu mời khách, kết quả lại đến muộn nhất. Hôm nay phải phạt cậu uống nhiều hơn mấy ly mới được. Trương Giai Giai nhìn thấy Lý Điềm Nhi, cười gật đầu, được, tôi đến ngay đây. Nhưng cô lại lén nói với Trương Dịch, không ngờ cô ta lại gọi hết cả lớp đến. Nếu như trước đây, trong lòng cô đã sớm hoảng hốt rồi, vì nhiều người đến như vậy, không biết phải tốn bao nhiêu tiền. Nhưng hôm nay đi dạo một vòng hoa toa cùng Trương Dịch, quan niệm về tiền của cô cũng thay đổi rất nhiều. Căn nhà giá hàng chục triệu nói mua là mua, một bữa cơm thì có là gì. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, ánh mắt dừng lại trên Lý Điềm Nhi và hai người bạn cùng phòng khác của Trương Giai Giai, trong mắt hiện lên vẻ thâm ý. Có vẻ như bọn họ cố tình gài bẫy em, muốn em xấu hổ trước mặt cả lớp. Hôm nay hãy để chính bọn họ tự và đi. Trương Giai Giai gật đầu, sau đó khoác tay Trương Dịch, cười tươi đi tới. Là chủ nhân của buổi tiệc hôm nay, đương nhiên họ phải ngồi trung tâm rồi. Đợi Trương Giai Giai đến gần, Lưu Nguyệt và Trịnh Văn nhìn trang phục của Trương Giai Giai, lại vô thức nhìn trang phục của mình, không khỏi mất đi khí thế kiêu ngạo ban đầu. Mặc dù họ cũng mặc toàn đồ hiệu, nhưng đồ hiệu với đồ hiệu vẫn có sự chênh lệch rất lớn. Có những thương hiệu chỉ nổi tiếng, nhưng giá cả lại không đắt lắm. Còn những thương hiệu thực sự cao cấp thì ít người biết đến,
Nhưng đó mới là thứ mà mọi người trong giới nhà giàu thực sự biết đến. Ví dụ như người bình thường chỉ biết Mercedes-Benz và BMW kép là xe sang, nhưng trong mắt những người giàu có hàng đầu thì đó chỉ là những chiếc xe tầm trung. Chiếc Pagani của Trương Dịch có độ nổi tiếng trong giới bình thường kém xa Mercedes-Benz và BMW kép, nhưng nếu xét về giá trị thì chúng khác nhau một trời một vực. Tổng giá trị trang phục của Lưu Nguyệt và Trịnh Văn cộng lại cũng không đến 1 vạn, thậm chí chiếc túi xách trên tay họ còn là hàng nhái. Còn áo khoác của Trương Giai Giai đã đắt hơn cả bộ trang phục của họ. Thẩm Giật nhìn thấy Trương Giai Giai thì mắt sáng lên, ân cần đứng dậy nói, cô chính là tiểu thư Trương Giai Giai phải không? Ngưỡng mộ đã lâu, mời ngồi. Nói rồi anh ta đưa tay ra hiệu cho Trương Giai Giai ngồi cạnh mình. Lý Điềm Nhi lập tức thấy khó chịu, vội kéo Trương Giai Giai ngồi cạnh mình. Anh là đàn ông to xác phải tránh ra, đương nhiên là mấy chị em chúng tôi ngồi cạnh nhau rồi. Bây giờ cô ta thực sự hơi hoảng, sợ Trương Giai Giai cướp mất anh chàng đẹp trai mà cô ta vừa câu được. Trương Giai Giai và Trương Dịch ngồi xuống, các món ăn trên bàn đã được bày biện gần như đầy đủ. Lý Điềm Nhi cố ý cười nói với Trương Giai Giai, Giai Giai, các bạn đến sớm. Vì vậy, tôi không đợi chủ tọa như cậu đến mà để họ mang đồ ăn lên trước, cậu không thấy phật ý chứ. Trương Dịch liếc nhìn bàn tiệc, các món ăn đã ăn được một nửa, rõ ràng là họ không hề muốn đợi Trương Giai Giai đến. Hơn nữa, trên bàn toàn là tôm hùm, cua và các loại hải sản khác, không cần đoán cũng biết họ cố tình gọi những món đắt tiền. Khóe miệng Trương Dịch cong lên đầy ẩn ý, hắn đã đoán được suy nghĩ của Lý Điềm Nhi và những người khác. Muốn xem cảnh em gái tôi không có tiền trả nợ phải không? Thế thì các người đã tính sai rồi. Trương Giai Giai không giỏi ứng phó với tình huống này, cô chỉ có thể mỉm cười lắc đầu, không sao, miễn là mọi người vui vẻ là được. Thế này nhé, cậu và anh trai vừa đến, chúng ta gọi thêm một số món nữa nhé. Lý Điềm Nhi nở nụ cười, sau đó giơ tay gọi nhân viên phục vụ bên ngoài, phục vụ, mang thực đơn đến đây, chúng tôi muốn gọi món. Cô ta mặc một chiếc váy dài màu hồng hở ngực, có thể thấy rõ khe ngực cố tình ép ra, lúc này trông giống hệt một bà chủ. Nhân viên phục vụ mang thực đơn đến, lịch sự hỏi, kính thưa quý ông, quý cô, xin hỏi quý vị muốn gọi thêm món gì? Lý Điềm Nhi khoanh tay nhìn Trương Dịch và Trương Giai Giai, Giai Giai, còn anh Trương Dịch, hai người thích ăn gì thì cứ gọi nhé. Nhưng đây là lần đầu tiên Giai Giai đến một nơi như thế này, nếu cậu không biết thì tôi có thể giúp cậu. Trên bàn tiệc còn có những bạn học khác, lúc này đã nhận ra có điều gì đó không ổn. Không phải nói là Trương Giai Giai mời khách sao? Sao từ đầu đến cuối, Lý Điềm Nhi lại là người sắp xếp mọi thứ, như thể cô ta mới là người mời khách vậy. Tuy nhiên, những bạn học khác đều đến để ăn trực, cũng không muốn xen vào chuyện của phòng ký túc xá người khác, vì vậy họ vừa ăn vừa lặng lẽ xem kịch hay. Sắc mặt Trương Giai Giai có chút không được tự nhiên, cô thực sự chưa từng đến một nơi tốt như vậy để ăn tối. Lại thấy Lý Điềm Nhi ra vẻ bà chủ như vậy, trong lòng cô không khỏi có chút hoảng loạn. Sự tự ti đã ăn sâu vào trong tâm trí cô nhiều năm nay không phải có thể xóa bỏ trong một sớm một chiều. Trương Dịch đưa tay lấy thực đơn, để tôi gọi nhé. Ở nhà con bé là một tiểu thư, luôn được người khác hầu hạ, làm sao biết gọi món chứ. Trương Dịch mở thực đơn và lật thẳng ra trang cuối, thường thì các món ăn đắt nhất đều được để ở trang cuối. Lý Điềm Nhi, Lưu Nguyệt và Trịnh Văn nhìn nhau, trong mắt đầy vẻ khinh thường. Thật sao, ở ký túc xá, chúng tôi không thấy như vậy chút nào. Lưu Nguyệt cười hì hì nói, tôi còn nhớ khi mới đến, thấy Giai Giai nửa năm mới thay một chiếc áo lót, tất rách cũng không nỡ vứt đi, còn tưởng nhà cô ấy rất khó khăn. Không ngờ lại là tiểu thư thiên kim, ha ha, ha ha, thật là chúng tôi kém cỏi quá. Tiếng cười có phần quá trớn, khiến những bạn học bên cạnh đều nhìn sang. Chuyện gì vậy, bàn bên kia có vẻ không ổn nhỉ. 8 phần là chuyện nội bộ của ký túc xá các cô ấy, tình hình của mấy cô gái phòng 207 thì cậu lại không biết. Lý Điềm Nhi và 3 cô gái kia đã bắt nạt Trương Giai Giai không ít. Bây giờ thấy cô ấy nổi bật như vậy, chắc chắn là không vui rồi. Anh trai của cô ấy đang ở đây, mà họ lại không nể mặt chút nào. Thôi, chúng ta quản được gì chứ, cứ xem kịch hay đi. Lý Điềm Nhi đã thành công thu hút sự chú ý của mọi người, cô ta ho một tiếng, không quên tiến đến bên Trương Giai Giai, mỉm cười nói, Giai Giai, chúng ta chỉ đùa thôi mà. Thực ra, cậu vẫn luôn là chị em tốt của chúng tôi, cậu sẽ không giận chứ. Trương Dịch hơi nhíu mày, tay đặt lên dao nĩa trên bàn. Nhưng Trương Giai Giai lại không im lặng. Dưới ánh mắt của mọi người, dưới vẻ mặt trêu chọc của Lý Điềm Nhi, cô ấy ngẩng đầu lên mỉm cười rạng rỡ. Sao lại giận được chứ? Cũng tại tôi không nói rõ với các cậu, người với người khó tránh khỏi có hiểu lầm. Giống như Điềm Nhi vậy, cách vài ngày cậu lại đổi bạn trai, mà còn thường xuyên không về ngủ. Lúc đó tôi còn tưởng cậu đi nhà nghỉ nữa chứ. Ha ha ha, ôi, chỉ đùa thôi. Tôi biết cậu là một cô gái tốt, chắc chắn là có lý do khác mới làm như vậy.
Trương Giai Giai phản bác lại, nhiều người nhìn Lý Điềm Nhi với ánh mắt khác thường. Ngay cả bạn trai của cô ta là Thẩm Giật cũng nhìn cô ta với vẻ nghiêm trọng. Trương Giai Giai có phải là tiểu thư hay không thì cũng chỉ là vấn đề xuất thân mà thôi. Nhưng Lý Điềm Nhi bản tính phóng túng thì đó là vấn đề về nhân phẩm rồi. Phải nói là Lý Điềm Nhi đổi bạn trai như thay áo vậy. Bạn trai của cô ta đang ở đây, chúng ta nói ít thôi. Nhưng mà, nhìn Trương Giai Giai phản kích cô ta, thật sự rất sướng, tôi cũng sớm đã không ưa cô ta rồi. Vẻ mặt của Lý Điềm Nhi cứng đờ, cậu nói đùa gì vậy? Cô ta nhẹ nhàng đánh Trương Giai Giai một cái, mặc dù trong lòng muốn xé nát Trương Giai Giai, nhưng cô ta cũng hiểu rằng, nếu bây giờ nổi giận thì chẳng khác nào thừa nhận những lời Trương Giai Giai nói là thật, cũng thừa nhận rằng mình không chơi nổi. Trong cuộc chiến giữa những người phụ nữ, ai nổi giận trước thì người đó thua. Trương Dịch đặt dao ăn trong tay xuống, hắn nhìn Trương Giai Giai với vẻ an ủi, biết rằng bây giờ em gái mình đã trưởng thành, có đủ can đảm để tự mình đối mặt với sự khiêu khích của người khác. Phục vụ, cho một phần cháo yến mạch đường phèn táo đỏ. Cho nhiều đường phèn vào, em gái tôi thích ăn ngọt. Thêm một con tôm hùm Úc, một lồng cua gạch dương trừng hồ. Trương Dịch gọi một hơi 7-8 món ăn, đều là những món rất đắt tiền trong thực đơn. Lý Điềm Nhi và mấy người kia không khỏi ngồi thẳng người dậy, trước đó họ đã xem qua những món ăn đó, nhưng không nỡ gọi. Bởi vì nếu Trương Giai Giai không trả được tiền, thì cuối cùng những người tổ chức như họ sẽ phải trả. Tính ra thì tổng cộng phải hơn 1 vạn, đắt hơn cả một bàn đồ ăn của họ. Nhiều món ăn như vậy, hai người ăn hết được sao? Lưu Nguyệt nuốt nước bọt hỏi. Trương Dịch đưa thực đơn cho phục vụ, mỉm cười nói, quen rồi, ở nhà một bữa thường có 20-30 món. Thấy cảnh này, Lý Điềm Nhi và mấy người kia thực sự có chút nghi ngờ. Có phải nhà Trương Giai Giai thực sự rất giàu không? Nếu không thì sao lại thấy cô ấy mời nhiều người ăn uống như vậy mà không nhíu mày, còn gọi thêm nhiều món nữa? Đừng sợ, chắc chắn là họ đang giả vờ. Lý Điềm Nhi ra hiệu cho hai chị em, bảo họ bình tĩnh. Nào, hôm nay chúng ta đến đây để ăn mừng việc bạn học Trương Giai Giai được tập đoàn Thịnh Thế tuyển dụng, chúng ta cùng nâng ly chúc mừng bạn học Trương Giai Giai. Vương Thiếu Huy lúc này ra mặt hòa giải. Lớp trưởng nâng ly, mọi người cũng rất nể mặt, lần lượt nâng ly rượu trước mặt lên. Còn Lý Điềm Nhi và hai người kia thì lấy cớ đi vệ sinh, rời khỏi phòng riêng. Trương Dịch nhìn họ vội vã rời đi, khóe miệng nở một nụ cười lạnh, biết rằng ba người phụ nữ này chắc chắn lại đi bàn bạc ý đồ xấu xa gì đó. Nhưng mà, hắn có quan tâm không? Trước sức mạnh tuyệt đối, mưu tính của kẻ tiểu nhân chẳng đáng nhắc đến. Sau khi Lý Điềm Nhi và hai người kia rời khỏi phòng riêng, biểu cảm trên khuôn mặt cô ta lập tức trở nên méo mó. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Gia đình Trương Giai Giai không phải vẫn luôn rất nghèo sao? Sao đột nhiên lại phất lên thế này? Lý Điềm Nhi tức giận nói. Cô ta kéo cả lớp đến đây, chính là muốn cho Trương Giai Giai mất mặt trước mọi người. Nhưng không ngờ không những không khiến Trương Giai Giai mất mặt, còn cho cô ta cơ hội nở mày nở mặt, còn mình thì trở thành vai phụ. Lưu Nguyệt cũng trăm phương ngàn kế không hiểu nổi, Trương Giai Giai chắc chắn không phải tiểu thư nhà giàu. Vậy thì vấn đề chỉ có thể ở trên người anh trai cô ta. Nghĩ đến dáng vẻ tao nhã của Trương Dịch, Lưu Nguyệt không khỏi nuốt nước bọt. Anh ta trông thật có khí chất, biết đâu là người trẻ tuổi có triển vọng, đã gây dựng được sự nghiệp thành công trong xã hội thì sao? Lý Điềm Nhi hừ lạnh một tiếng, tôi mặc kệ, tóm lại hôm nay nhất định không thể để cô ta được nổi bật. Trịnh Văn hỏi, vậy thì cậu định làm thế nào? Người ta đã mời cả lớp ăn một bữa đắt tiền như vậy, đã nổi bật lắm rồi. Lý Điềm Nhi khinh thường liếc mắt, bọn họ không phải nói gia đình họ rất giàu sao? Theo tôi thấy đều là giả tạo cả, đợi lát nữa các cậu xem đi, tôi đã bàn bạc với Thẩm Giật rồi. Đảm bảo sẽ khiến anh em bọn họ mất mặt đến nơi. Cô ta lắc lư vòng eo nhỏ nhắn, đi giày cao gót lạch cạch chạy vào nhà vệ sinh để trang điểm. Còn trong phòng riêng, vắng đi Lý Điềm Nhi và hai người kia, mọi người cũng tự nhiên hơn nhiều. Mọi người đều đến để ăn cơm, không ai muốn xem người khác cãi nhau. Trương Giai Giai, nghe nói cậu sắp lấy được chứng chỉ kế toán viên hành chính rồi, còn được bộ phận tài chính của tập đoàn Thịnh Thế nhận vào làm, thật lòng chúc mừng cậu. Vài bạn học trong lớp cầm ly rượu đến chúc mừng. Bình thường bọn họ và Trương Giai Giai cũng khá thân, vì không ở cùng một ký túc xá nên cũng không có mâu thuẫn gì. Vì vậy, lời chúc mừng này cũng khá chân thành. Tất nhiên, điều này cũng liên quan đến thân phận hiện tại của Trương Giai Giai. Chỉ cần không phải não tàn thì đều có thể nhìn ra địa vị xã hội sau này của Trương Giai Giai chắc chắn không tầm thường. Giờ mà tạo mối quan hệ tốt, sau này biết đâu có thể nhờ cô ta giúp đỡ. Trương Giai Giai mỉm cười nhẹ nhàng, cảm ơn. Thẩm Giật xoa xoa ly rượu vang đỏ trong tay, từ trên xuống dưới đánh giá Trương Giai Giai một lượt. Phải nói rằng, Trương Giai Giai bây giờ đẹp đến mức khiến người ta phải kinh ngạc, không có mấy người đàn ông nào nhìn vào mà không động lòng. Thẩm Giật cũng không ngoại lệ.
Nếu Trương Giai Giai thực sự là tiểu thư nhà giàu, hơn nữa sau này lại làm việc ở Thịnh Thế, vậy thì đối với anh ta mà nói thực sự là một lựa chọn không tồi. Còn Lý Điềm Nhi ư? Bây giờ cũng chỉ là một đối tượng yêu đương của hắn ta mà thôi. Thẩm Dật là một người rất thông minh, căn bản sẽ không nhầm lẫn giữa yêu đương và kết hôn. Hắn ta suy nghĩ một chút, sau đó cầm ly rượu đi tới, nở nụ cười tự cho là hào hoa phong nhã nói, cô Trương, tôi cũng kính cô một ly. Sau này cô làm việc ở Thịnh Thế, chúng ta chính là đồng nghiệp rồi. Nếu có gì cần giúp đỡ, cứ việc tìm tôi. Hai người họ cách nhau một chỗ ngồi, cho nên khi hắn ta đi tới, cơ thể nghiêng hẳn về phía trước. Nhưng Trương Giai Giai đối mặt với sự chủ động của hắn ta, chỉ khẽ gật đầu, nhàn nhạt nói một câu cảm ơn. Cô đã từng nghe qua chuyện của Thẩm Dật này. Khi ở ký túc xá, Lý Điềm Nhi thường khoe khoang về bạn trai của cô ta. Vì vậy, Trương Giai Giai biết hắn ta là một công tử nhà giàu trăng hoa, đương nhiên sẽ không có cảm tình gì với hắn ta. Nhưng Thẩm Dật lại thuận nước đẩy thuyền, lập tức lấy điện thoại ra đưa tới, gặp nhau là có duyên, nào, chúng ta kết bạn trên WeChat đi, sau này thường xuyên liên lạc nhé. Trương Giai Giai nhíu mày, đưa tay ra lịch sự nói, không cần đâu, có chuyện gì anh nói với Lý Điềm Nhi là được. Này, mối quan hệ của tôi và Điềm Nhi là của tôi và cô, liên quan gì đến cô ấy. Sau này chúng ta là đồng nghiệp, đây là quan hệ đồng nghiệp mà. Hơn nữa, sau khi cô vào công ty, tiền bối còn phải chăm sóc cô nữa. Thẩm Dật không hề có ý định từ bỏ. Theo đuổi phụ nữ, cần phải có tiền, biết chơi và không biết xấu hổ, anh ta đều có đủ cả ba điểm này. Chăm sóc tôi. Trương Giai Giai trợn tròn mắt, sau đó nhìn sang Trương Dịch bên cạnh, không nhịn được phụt một tiếng bật cười. Tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế chính là anh trai cô, hắn ta nói sẽ chăm sóc cô trước mặt ông chủ tập đoàn sao? Thẩm Dật nghiêm mặt nói, sao, cô không tin à? Tôi ở Thịnh Thế cũng là một quản lý, đây không phải là vị trí mà ai cũng có thể ngồi đâu. Lời này vừa nói ra, những người trên bàn ăn đều không nhịn được nhìn về phía hắn ta. Thẩm Dật chỉ mới khoảng 25, 26 tuổi, độ tuổi này vào Thịnh Thế nhiều nhất cũng không quá 4 năm. Có thể làm đến cấp quản lý, có thể nói là trâu bò lắm rồi. Vài người bạn học có chút động lòng, bây giờ mọi người đều đã tốt nghiệp, ai mà không muốn tìm một công việc tốt. Nếu có thể vào được Thịnh Thế, thì đúng là một bước lên mây. Anh Thẩm, anh còn trẻ như vậy đã làm quản lý của Thịnh Thế rồi, thật lợi hại. Có công việc tốt nào giới thiệu không? Thẩm Dật rất thích cảm giác được người khác ngưỡng mộ, hắn ta phất tay một cái, nhàn nhạt nói gì thế, mọi người đều là bạn bè cả, nếu có thể giúp được thì đương nhiên sẽ giúp. Giai Giai, sau này vào công ty có chuyện gì thì cứ tìm tôi. Hắn ta vừa nói vừa đưa điện thoại tới, nhưng Trương Giai Giai chỉ coi như không thấy, quay đầu đút một miếng yến xào cho Trương Dịch. Ăn cái này khá ngon, anh nếm thử xem. Trương Dịch cười, ăn một miếng, cũng được, nếu thích thì lát nữa về nhà anh bảo đầu bếp làm cho em ăn mỗi ngày. Thẩm Dật xấu hổ vô cùng, tay để lơ lửng giữa không trung, buông xuống cũng không được, giơ lên cũng không xong. May mà lúc này Lý Điềm Nhi và những người khác đã trở lại, mới làm dịu đi sự xấu hổ của anh ta. Vương Thiếu Huy đột nhiên nói với Trương Dịch và Trương Giai Giai, Giai Giai được Thịnh Thế nhận vào làm là chuyện tốt, đến nói với mọi người vài câu đi. Dù sao thì bữa tiệc rượu này cũng là để chúc mừng Trương Giai Giai, cô là chủ nhân nói vài câu cũng là chuyện nên làm. Trương Giai Giai vuốt mái tóc dài của mình, quay đầu nhìn Trương Dịch bên cạnh, để anh trai tôi nói thay tôi vậy. Vương Thiếu Huy gật đầu, sau đó quay sang nói với các bạn học trong lớp, mọi người yên lặng một chút. Anh trai của Trương Giai Giai có lời muốn nói, chúng ta cùng nghe nào. Mọi người vội vàng phóng hạ đũa và ly rượu trong tay, lần lượt nhìn về phía hắn. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, cảnh tượng nhỏ này hắn đã gặp quá nhiều rồi, nên rất dễ đối phó. Hắn cầm một ly rượu đứng dậy, lớn tiếng nói với mọi người, hôm nay rất vui, mọi người có thể đến đây để chúc mừng em gái tôi tìm được việc. Là anh trai, tôi cũng vô cùng tự hào về cô em gái này. Nói đến đây, hắn thở dài. Phải nói rằng Giai Giai cũng là một đứa trẻ tự lập tự cường. Sau khi thi đỗ đại học, nó nhất quyết đòi rèn luyện khả năng tự lập tự chủ. Kết quả là tiền gia đình cho nó một xu cũng không lấy, ngay cả học phí cũng là đi làm thêm trong kỳ nghỉ kiếm được. Lúc đầu, tôi và ba mẹ đều rất lo lắng, dù sao từ nhỏ nó đã được cưng chiều trong nhà, chưa từng trải qua cuộc sống khó khăn. Lúc đó nghĩ rằng nó không đến mấy ngày là phải mở miệng xin tiền gia đình. Không ngờ, 4 năm đại học nó cứ thế mà chống đỡ được. Vì vậy, là anh trai, tôi vô cùng tự hào về nó. Tất nhiên, cũng vô cùng cảm ơn sự giúp đỡ của mọi người dành cho nó trong 4 năm đại học. Về chuyện nó che giấu ra thế, còn mong mọi người đừng trách. Tôi xin nâng ly, coi như là thay nó chuộc tội vậy. Trương Dịch nói xong, ngửa đầu uống cạn ly rượu trắng trong tay. Những lời hắn nói cơ bản đều là giả, nhưng mặt mũi Trương Dịch đủ dày, nói như thật vậy.
Để em gái có thể tự tin hòa nhập với các bạn học, nói dối thì cứ nói dối, thành thật đáng giá mấy xu. Mọi người nghe xong lời Trương Dịch, lập tức bàn tán xôn xao. Ồ, chẳng trách trước đây Trương Giai Giai trông tiết kiệm như vậy. Hóa ra là tiểu thư nhà giàu đến trải nghiệm cuộc sống. Ôi, chúng ta còn tưởng nhà người ta điều kiện không tốt, thỉnh thoảng còn thương hại cô ấy, bây giờ nghĩ lại thật buồn cười. Hừ, thực ra tôi đã sớm nhìn ra Trương Giai Giai không phải con gái nhà thường rồi. Chỉ riêng khí chất đó thôi, dù mặc đồ hàng chợ cũng trông như công chúa vậy. Bây giờ rất nhiều người đều tin chắc rằng Trương Giai Giai đúng là tiểu thư nhà giàu, ánh mắt nhìn cô cũng tràn đầy ngưỡng mộ. Lúc đầu Trương Giai Giai còn có chút không được tự nhiên, vì anh trai mình nói dối như thật vậy. Nhưng thấy thái độ của các bạn học thay đổi rõ rệt như vậy, lại kết hợp với mọi chuyện đã trải qua hôm nay, tâm trạng của cô cũng thay đổi. Đây là một thế giới cười người nghèo không cười người giàu, sự sùng bái của mọi người đối với người giàu là phát ra từ tận đáy lòng, muốn được người khác tôn trọng, nhất định phải có tiền có thế hơn họ. Lúc này, Lý Điềm Nhi nhân lúc Trương Dịch đang nói chuyện dùng khuỷu tay huých vào Thẩm Dật, ánh mắt ra hiệu cho hắn ta nên ra tay. Thẩm Dật vừa bị Trương Giai Giai bác bỏ thể diện, trong lòng đang không vui. Lý Điềm Nhi vừa ám chỉ, hắn ta lập tức gật đầu, ánh mắt nhìn Trương Dịch và Trương Giai Giai bắt đầu trở nên thích thú. Những người khác tin lời Trương Dịch, nhưng hắn ta thì không tin. Phú nhị đại thực sự từ nhỏ đã được nuôi dưỡng trong nhung lụa, sống cuộc sống cẩm y ngọc thực, sao có thể chịu thiệt thòi. Cho dù là trải nghiệm cuộc sống, cũng không đến mức không để lộ ra một chút dấu vết nào. Vì vậy, hắn ta khẳng định Trương Dịch và Trương Giai Giai đang nói dối. Lần này sẽ vạch trần bộ mặt của anh em các người, phá hủy hết lòng tự trọng của các người, sau đó tôi sẽ thừa nước đục thả câu, chẳng phải rất tuyệt sao. Thẩm Dật vui vẻ nghĩ. Trương Dịch ngồi xuống rồi nhìn Trương Giai Giai cười. Hôm nay, anh trai này đã kiếm đủ thể diện cho em gái rồi. Đúng lúc này, Thẩm Dật đột nhiên cầm ly rượu trong tay lên nói với Trương Dịch, anh Trương Dịch, không biết bây giờ anh đang làm ở đâu vậy? Trương Dịch nhìn Thẩm Dật, thấy trong mắt anh ta có vẻ trêu chọc, lại thấy Lý Điềm Nhi, Lưu Nguyệt và Trịnh Văn trong mắt đều có vẻ không tốt, lập tức biết người này đến không có ý tốt. Anh ta cười nhẹ, cũng không có gì cao sang cả, tôi không thích làm thuê cho người khác, nên tự mở một công ty nhỏ. Vương Thiếu Huy nghe vậy cười nói, anh Trương Dịch đúng là lợi hại, tuổi còn trẻ đã làm ông chủ rồi. Không có gì, chỉ là kiếm miếng cơm ăn thôi, vừa đủ sống qua ngày. Trương Dịch cười nói. Thẩm Dật cười, lắc đầu nói, ôi, Trương Dịch, anh đúng là quá khiêm tốn rồi. Hắn ta chỉ tay vào Trương Dịch, vẻ trêu chọc nói, đừng tưởng tôi không biết nhé. Hôm nay anh lái một chiếc Pagani đến, mọi người đều nhìn thấy cả. Câu nói này của hắn ta nhắc nhở rất nhiều người. Buổi chiều Trương Dịch lái chiếc Pagani đến cổng trường đón Trương Giai Giai, chuyện này đã truyền khắp trường Đại học Hải Phòng. Đúng vậy, lúc đó tôi có mặt ở đó, nhìn rõ mồn một, chiếc xe đó, chật chật chật, đẹp tuyệt vời. Thế giới của người giàu chúng ta không thể hiểu được. Trương Dịch nghe Thẩm Dật nhắc đến xe của mình, cũng không biết hắn ta có ý đồ gì, chỉ nhàn nhạt nói, xe cộ chỉ là phương tiện đi lại thôi, mấy chục triệu hay mấy chục vạn, trong mắt tôi đều không có gì khác biệt, thực ra tôi thích đi xe đạp hơn. Mấy người Thẩm Dật đều nhăn mặt. Chết tiệt, để mày ra vẻ. Vương Thiếu Huy ha ha cười, ôi, chỉ có anh mới nói được câu này thôi, cảnh giới của người giàu đúng là khác. Thẩm Dật uống một ngụm rượu vang, hỏi tiếp, Pagani Huayra à, tôi biết chiếc xe này. Trước đây tôi từng đến Florida, Mỹ để tham gia một triển lãm xe hơi, lúc đó tôi đã nhìn thấy một chiếc. Lúc đầu định mua nhưng thủ tục quá phức tạp nên đành thôi. Theo tôi biết, ở thành phố Thiên Hải của chúng ta chỉ có một chiếc xe như vậy, chẳng lẽ là chiếc của anh Trương Dịch sao? Thẩm Dật nhìn Trương Dịch với ánh mắt đầy ẩn ý. Trương Dịch cười nói, tôi không biết ở thành phố Thiên Hải có bao nhiêu chiếc, lúc đó thấy chiếc xe đó trông khá đẹp, nên tiện tay mua luôn. Thẩm Dật nghe xong câu này, trong mắt lộ ra vẻ chế giễu, như thể phát hiện ra sơ hở trong lời nói của Trương Dịch. Hắn ta dựa vào ghế ha ha cười lớn. Không thể nào, chiếc xe này là anh mua sao, không giống với những gì tôi nghe nói lắm. Hắn ta tỏ vẻ tự tin, ánh mắt nhìn Trương Dịch từ trên cao xuống với vẻ khinh thường. Lý Điềm Nhi cũng mỉm cười, ôm lấy cánh tay Thẩm Dật hỏi, rốt cuộc là thế nào, anh kể cho chúng tôi nghe đi. Nhưng Thẩm Dật lại tỏ vẻ khó xử, ôi, thôi thôi, có một số chuyện chúng ta biết là được rồi, nói ra thì không hay, để cho người khác giữ chút thể diện. Hai người một người hát một người họa, các bạn học trong lớp đều nhìn sang, cảm thấy hai người này có ý tứ gì đó, lại có trò hay để xem rồi. Lưu Nguyệt đứng ra giúp đỡ, ôi chao, đều là bạn học với nhau, có gì mà không nói được. Trịnh Văn cũng giả vờ nói, đúng vậy, đây chính là chiếc xe sang 50 triệu tệ, mọi người đều tò mò cả mà. Trương Giai Giai chớp chớp mắt to, không biết bọn họ đang làm trò gì. Chỉ có Trương Dịch bình tĩnh bưng một bát cháo sen,
vừa uống vừa nhàn nhạt nói, đúng vậy, tôi cũng rất tò mò, nói đi. Thẩm Dật nhướng mày, thấy vậy thì cười lạnh một tiếng. Được thôi, đã mọi người bảo tôi nói, vậy thì tôi nói. Khụ khụ, thật ra chủ nhân của chiếc xe Pagani duy nhất ở thành phố Thiên Hải này là ai, tôi biết. Theo tôi được biết, chiếc xe này không phải của Trương Dịch trước mặt chúng ta đây, mà là do thư ký của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta, cô Tô Minh Ngọc mua. Hắn ta chỉ vào mình, cô Tô là bạn tốt của tôi, lúc mua xe còn hỏi ý kiến của tôi. Lúc đầu tôi còn muốn cô ấy giúp tôi cũng mua một chiếc. Nói đến đây, anh ta nhìn Trương Dịch đầy ẩn ý, nhưng hôm nay, chiếc xe này đột nhiên lại thành của anh Trương Dịch, tôi thấy hơi khó hiểu. Chẳng lẽ anh cũng là bạn tốt của cô Tô? Mọi người nghe vậy, mắt nhìn qua nhìn lại giữa Trương Dịch và Thẩm Dật, thầm thì bàn tán. Chuyện gì thế này? Theo ý của Thẩm Dật thì chiếc xe kia không phải của Trương Dịch. Tôi cũng thấy hơi lạ, mua loại xe sang nhập khẩu hàng đầu này không đơn giản, không phải có tiền là mua được. Nếu nói là thư ký của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế mua thì tôi còn tin. Nhưng Trương Dịch, thành phố Thiên Hải chưa từng nghe nói đến nhân vật này. Không biết, xem Trương Dịch nói thế nào đã. Mọi người bàn tán xôn xao. Trương Giai Giai nghe vậy, Tô Minh Ngọc, không phải là chị gái chiều nay giúp mình mua nhà sao? Cô định mở miệng nói gì đó, nhưng Trương Dịch ở dưới kéo nhẹ áo cô. Trương Giai Giai quay đầu lại, Trương Dịch ra hiệu cho cô đừng nói gì. Vì bây giờ Thẩm Dật trông rất đắc ý, Trương Dịch thấy rất thú vị, muốn để hắn ta diễn hết vở kịch. Thẩm Dật và Lý Điềm Nhi cùng mấy người đắc ý nhìn Trương Dịch, tự cho rằng đã vạch trần bộ mặt thật thuê xe hoặc mượn xe để khoe mẽ của Trương Dịch. Trương Dịch, có phải như vậy không? Thẩm Dật ép hỏi. Trương Dịch trong lòng cũng thấy thú vị, chiếc xe đang đỗ trong gara nhà hắn, không ngờ lại là Tô Minh Ngọc mua. Nhưng nghĩ lại thì cũng đúng, với tư cách là thư ký của chủ tịch, việc mua xe do cô ấy đứng ra xử lý cũng không có gì lạ. Đối mặt với câu hỏi ép của Thẩm Dật, hắn cười, anh nói Minh Ngọc à? Chiếc xe của tôi đúng là do cô ấy mua giúp tôi, thật sao? Thẩm Dật tỏ vẻ không tin, sau đó đưa tay chỉ vào Trương Dịch. Ha ha ha, anh đừng đùa nữa, cô Tô là người như thế nào? Ở Thịnh Thế cũng là người đứng dưới một người, trên vạn người. Ngoại trừ những người bạn từ nhỏ như tôi, người bình thường muốn gặp cô ấy một lần cũng khó. Cô ấy sao có thể giúp anh mua xe được? Ôi chao, thật ra có một số chuyện chúng ta đều hiểu mà. Thấy xe của người khác đẹp, mượn về lái một chút cũng là chuyện bình thường. Những người khác nghe vậy cũng ngạc nhiên nhìn Trương Dịch. Ý là sao? Chẳng lẽ xe của Trương Dịch là mượn sao? Hả? Không thể nào, mượn xe của người khác để đi liên hoan, chẳng phải là để khoe khoang sao? E là không đơn giản như vậy, đến cả xe cũng phải mượn, biết đâu, thân phận thiếu gia, tiểu thư nhà giàu cũng là giả. Trương Dịch không để ý đến những lời này, chỉ nhìn Trương Dịch đầy nghi hoặc. Xe của tôi vẫn tốt, sao phải mượn xe của người khác chứ? Thấy Trương Dịch không chịu thừa nhận, Thẩm Dật nhếch mép cười khinh thường, sau đó lấy điện thoại từ trong túi ra đặt lên bàn. Hay là tôi gọi điện hỏi thử cô Tô Minh Ngọc xem. Dù sao thì chuyện này chúng ta cũng nên làm rõ, tránh hiểu lầm. Lý Điềm Nhi khoa trương kêu lên, oa, anh yêu giỏi quá. Thật sự có số điện thoại của thư ký tổng tập đoàn Thịnh Thế. Thẩm Dật khoanh chân, đắc ý nói, có gì đâu, chúng tôi là bạn chơi với nhau từ nhỏ, có cách liên lạc thì có gì lạ chứ. Những người khác nhìn Thẩm Dật, ánh mắt cũng trở nên ngưỡng mộ. Người có thể làm bạn với thư ký tổng tập đoàn Thịnh Thế, thân phận có thể tầm thường sao? Thẩm Dật cân nhắc chiếc điện thoại trên tay, trước khi gọi, hắn ta nhìn về phía Trương Dịch, anh Trương, chiếc xe này thật sự là do tiểu thư Tô Minh Ngọc mua cho anh đúng không? Tôi gọi điện thoại nhé. Trương Dịch cười, cười rất vui vẻ, cười đến nỗi ngả người về phía sau. Tôi cũng không ngờ rằng ở đây lại có thể gặp được bạn của Minh Ngọc. Anh cứ gọi đi, vừa hay tôi cũng muốn trò chuyện với cô ấy. Thẩm Dật không ngờ rằng mình đã làm đến mức này rồi mà Trương Dịch vẫn có thể giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Nhưng mà, chính hắn ta lại không thể giả vờ được nữa. Hắn ta lấy đâu ra số điện thoại của Tô Minh Ngọc? Mặc dù hắn ta cũng làm việc ở Thịnh Thế, nhưng cấp bậc của anh ta còn lâu mới có thể tiếp xúc được với Tô Minh Ngọc. Nói rằng mình và Tô Minh Ngọc là bạn tốt, chỉ là để lừa Trương Dịch, khiến hắn tự mình lộ tẩy. Không ngờ Trương Dịch lại không mắc mưu, nhất quyết bắt hắn ta gọi điện thoại. Đúng lúc này, Lý Điềm Nhi bên cạnh còn kéo tay hắn ta, anh yêu, anh cứ gọi một cuộc điện thoại đi. Đến lúc đó, Trương Dịch có quen biết Tô Minh Ngọc hay không chẳng phải là rõ ràng sao. Đúng vậy, gọi đi gọi đi. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn cũng ở bên cạnh cổ vũ. Họ còn tưởng rằng Thẩm Dật thật sự quen biết Tô Minh Ngọc, chỉ hận không thể thúc giục hắn ta gọi điện thoại ngay lập tức. Thẩm Dật không còn cách nào khác, đành phải giả vờ bấm một dãy số. Điện thoại đổ chuông mấy tiếng, nhưng mãi không có ai bắt máy. Thẩm Dật tỏ vẻ bất lực, ôi, quên mất là cô ấy thường rất bận. Chắc chắn là đang họp,
không có thời gian nghe máy. Mọi người cũng tỏ vẻ tiếc nuối. Nếu cuộc điện thoại này của Thẩm Dật gọi được thì chuyện chiếc xe cũng sẽ sáng tỏ. Trương Dịch vẫn luôn nhìn động tác của Thẩm Dật, thấy hắn ta cất điện thoại đi, hắn mới mỉm cười nói, hay là tôi gọi cho cô ấy một cuộc. Câu nói này vừa thốt ra, bầu không khí trong phòng lập tức trở nên kỳ lạ. Theo lời Thẩm Dật nói, ý tứ rõ ràng là Trương Dịch đã nói xạo thân phận của Trương Giai Giai, chiếc xe là mượn của người khác. Nhưng mà ầm ĩ một hồi, Thẩm Dật gọi điện thoại cho vị tiểu thư Tô Minh Ngọc kia không gọi được, chính là không có bằng chứng. Nhưng bây giờ, Trương Dịch lại chủ động gọi điện thoại cho Tô Minh Ngọc, lỡ như hắn ta gọi được, chẳng phải là Thẩm Dật đang nói dối sao? Thẩm Dật nhìn chằm chằm Trương Dịch 2 giây, trong lòng cũng có chút nghi ngờ. Lý Điềm Nhi tiến lại gần anh ta, nhỏ giọng hỏi, anh ta gọi được điện thoại cho Tô Minh Ngọc sao? Thẩm Dật khẽ nói, không thể nào, chắc chắn là anh ta đang lừa chúng ta. Cứ để anh ta gọi đi, tôi không tin anh ta có số điện thoại của Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc là người như thế nào? Trong giới thương mại ở Thiên Hải, cô ấy là người đứng đầu, hơn nữa cô ấy làm việc nhanh gọn, tính cách quyết đoán bá đạo, rất ít người có thể hòa hợp với cô ấy. Cho nên ngay cả trong nội bộ tập đoàn Thịnh Thế, cũng chỉ có một số ít giám đốc cấp cao mới có cách liên lạc của cô ấy, mà đó cũng là để thuận tiện cho việc trao đổi công việc. Trương Dịch thấy Thẩm Dật không nói gì, trực tiếp đưa tay bấm số điện thoại của Tô Minh Ngọc, sau đó mở loa ngoài rồi đặt điện thoại lên bàn. Tút, tút, trong phòng bao yên tĩnh đến mức có thể nghe thấy tiếng kim rơi, mọi người đều nín thở, chờ xem kết quả cuộc điện thoại này của Trương Dịch. Chuông điện thoại chỉ đổ 2 tiếng, bên kia lập tức truyền đến một giọng nói nữ êm dịu động lòng người. Alo, Trương Dịch. Trương Dịch cười, Minh Ngọc, gọi muộn thế này không làm phiền cô chứ? Sao lại phiền được, anh có thể liên lạc với tôi bất cứ lúc nào. Dù sao thì đó cũng là một phần công việc của tôi mà. Mọi người nghe thấy cuộc đối thoại của hai người, nhìn sang Thẩm Dật, biểu cảm đã bắt đầu trở nên kỳ lạ. Gọi được thật rồi. Người bên kia là Tô Minh Ngọc, thư ký của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế. Thật hay giả vậy? Tôi thấy có vẻ thật, dù sao thì Thẩm Dật cũng là người gọi điện nói muốn tìm Tô Minh Ngọc trước. Trương Dịch có giả mạo cũng không thể đoán được Thẩm Dật muốn làm gì chứ. Thẩm Dật cũng có chút hoảng, nhưng vẫn an ủi Lý Điềm Nhi và những người khác, không sao không sao, chắc chắn không phải Tô Minh Ngọc đâu, nhất định là anh ta tìm người giả mạo. Trương Dịch nhìn thấy những hành động nhỏ và ánh mắt nghi ngờ của họ, trong lòng khẽ cười khẩy. Ngôi nhà tôi mua cho em gái anh, cô bé có hài lòng không? Khá ổn, em gái tôi cũng rất thích, con bé còn nói muốn đích thân cảm ơn cô nữa. Bây giờ cô có rảnh không? Nếu rảnh thì đến đây một chuyến đi. Vừa hay có một người bạn tốt của cô cũng ở đây. Trương Dịch vừa nói vừa liếc nhìn Thẩm Dật vội vàng cầm cốc rượu lên uống để che giấu vẻ xấu hổ trên mặt. Bạn tốt của tôi. Giọng Tô Minh Ngọc có chút nghi hoặc, tôi không có nhiều bạn ở Thiên Hải, là ai vậy? Ồ, chính là Thẩm Dật, vừa rồi hai chúng tôi uống rượu với nhau, anh ta còn nói muốn nhờ cô giúp anh ta mua một chiếc Pagani nữa, giống hệt chiếc của tôi. Thẩm Dật, anh có nhầm không, tôi không quen người này. Tô Minh Ngọc dứt khoát nói. Lần này, đến lượt Thẩm Dật xấu hổ. Tất cả mọi người đều nhìn hắn ta, trong ánh mắt có vẻ thích thú khó hiểu, nhưng đều mang theo chút trêu chọc. Trương Dịch cũng nhìn về phía Thẩm Dật, cười và tiếp tục hỏi, không phải chứ? Anh ta nói với tôi rằng anh ta và cô là thanh mai trúc mã từ nhỏ, chắc là do cô quá bận nên trí nhớ kém thôi. Anh nói đùa cái gì vậy? Nếu tôi mà không nhớ nổi tên một người bạn thì làm sao có thể làm thư ký của chủ tịch Thịnh Thế được? Nhưng mà, nếu là chuyện mua xe thì tôi lại có chút ít mối quan hệ. Tôi quen biết một vài đại lý ô tô ở Mỹ, chiếc xe của anh chính là tôi nhờ họ mua về. Nếu Thẩm Dật muốn mua thì tôi có thể giúp anh ta liên lạc. Trương Dịch lộ ra vẻ mừng rỡ, vỗ đùi nói, vậy thì quá tốt rồi. Nếu cô có thể giúp được việc này thì Thẩm Dật chắc chắn sẽ rất cảm kích cô. Thẩm Dật đã có chút hoảng, đang uống rượu thì đột nhiên nghe thấy thế, hắn ta lập tức phun hết rượu trong miệng ra. Khụ khụ khụ. Lý Điềm Nhi vội vàng lấy khăn giấy lau quần áo cho hắn ta, anh yêu, anh không sao chứ? Không, không sao. Lúc này, Thẩm Dật không dám nhìn Trương Dịch nữa, vì hắn ta phát hiện mọi chuyện đang diễn ra có vẻ hơi khác so với dự đoán của mình. Sao Trương Dịch lại có cảm giác thực sự đang gọi điện cho Tô Minh Ngọc vậy nhỉ? Còn mua xe cho hắn ta nữa. Một chiếc Pagani có giá thị trường là 50 triệu, cộng thêm đủ thứ phí thủ tục, vắt kiệt hắn ta cũng không mua nổi. Những người khác nhìn thấy vẻ bối rối của Thẩm Dật, đối với những lời hắn ta vừa nói, trong lòng đã hiểu được 7-8 phần. Rõ ràng là Thẩm Dật đang giả vờ rồi, kết quả không ngờ lại giả vờ lên người ta. Nhưng Trương Dịch không định tha cho hắn ta. Hắn cúi đầu nói vào điện thoại, nếu không có việc gì thì đến uống một ly đi. Em gái tôi nhận được lời mời của Thịnh Thế, chúng tôi đang ăn mừng đây, vừa hay giới thiệu con bé cho cô biết.
Tô Minh Ngọc là người thông minh đến mức nào. Chỉ qua lời nói của Trương Dịch khi gọi điện thoại cho cô cơ bản đã đoán được hắn đang gặp chuyện khó xử. Cô quay đầu nhìn đống tài liệu chưa xử lý trên bàn làm việc, vẫn cười nói, được thôi, anh gửi địa chỉ cho tôi đến ngay. Được, chúng tôi đợi cô đến nhé. Trương Dịch cúp điện thoại, tiện tay gửi định vị cho Tô Minh Ngọc. Hắn nhìn Thẩm Giật, cười nói, đừng vội, cô ấy đến ngay đây, chuyện mua xe dễ thôi, yên tâm. Sắc mặt Thẩm Giật khó coi như nhà vệ sinh, chỉ có thể cười gượng. Sau khi Trương Dịch cúp điện thoại, bầu không khí trong phòng riêng đã bắt đầu thay đổi. Mặc dù mọi người vẫn đang chờ Tô Minh Ngọc đến, nhưng trong lòng đã tin 7-8 phần. Trương Dịch này thậm chí còn có cả phương thức liên lạc của Tô Minh Ngọc, chắc chắn không phải người bình thường. Bây giờ còn ai dám nghi ngờ thân phận tiểu thư nhà giàu của Trương Giai Giai nữa. Vì vậy, một nhóm người đã vây quanh, chúc mừng thì chúc mừng, mời rượu thì mời rượu. Còn Lý Điềm Nhi và Thẩm Giật thì ngồi cùng một bàn, nhưng lại hoàn toàn bị những người khác phớt lờ. Họ chỉ biết ngồi đây ngượng ngùng, đi cũng không được mà không đi cũng không xong. Lý Điềm Nhi trừng mắt nhìn Thẩm Giật, chuyện gì vậy, không phải anh đã cam đoan với em là hôm nay nhất định sẽ vạch trần bộ mặt thật của hai anh em họ sao? Lúc này Thẩm Giật cũng rất bực bội, nhưng trong lòng anh vẫn bán tín bán nghi, cuộc điện thoại vừa rồi của Trương Dịch thực sự là gọi cho Tô Minh Ngọc sao? Hắn ta vẫn không tin. Em vội cái gì, anh ta chắc chắn là đang giả vờ. Bởi vì nếu thực sự là Tô Minh Ngọc, thì bây giờ không thể nào ra ngoài tiếp khách được. Em không biết công việc của tập đoàn chúng ta gần đây bận rộn đến mức nào, đều phải do cô ấy quyết định và đưa ra chủ ý. Bây giờ là tháng 5, mùa bán hàng cao điểm của các công ty trong tập đoàn sắp đến. Tô Minh Ngọc, người chèo lái tập đoàn hiện tại, ngày nào cũng phải tăng ca, xử lý các công việc lớn nhỏ. Về cơ bản, trước 11 giờ, cô ấy rất khó có cơ hội tan sở. Còn mời cô ấy ra ngoài ăn cơm. Đừng đùa nữa. Cô ấy nổi tiếng là người sắt đá vô tình, luôn lạnh lùng với mọi người. Lúc này Lý Điềm Nhi mới yên tâm. Nói cách khác, người đến sau chắc chắn không phải Tô Minh Ngọc đúng không? Tuyệt đối không phải. Nếu là vậy, anh sẽ ăn ngay cái cốc này. Thẩm Giật thề thốt, quả nhiên là bạn trai của Lý Điềm Nhi, lừa ăn lừa uống vẫn là một tay. Tiếng cụng ly vang lên, Lý Điềm Nhi và những người khác không làm loạn nữa, bầu không khí trong phòng riêng lại tràn ngập sự vui vẻ. Rượu đủ không đấy? Lấy thêm đi, hôm nay mọi người nhất định phải uống cho thỏa thích. Trương Dịch giơ tay gọi nhân viên phục vụ, trực tiếp nói, như vậy, mỗi bàn thêm một thùng rượu Remy Martin Black Label. Về rượu trắng, thì bên chúng tôi có nhiều bạn nữ, nên đừng lấy quá nhiều. Đầu tiên hãy mang một thùng rượu Mao Đài Phi Thiên đến đây. Nhân viên phục vụ nhìn thấy vị khách hào phóng như vậy, mắt híp lại thành một đường, tiền hoa hồng tháng này lại tăng thêm không ít. Vương Thiếu Huy vẫn còn hơi ngượng ngùng nói, anh Trương, quá tốn kém rồi. Trương Dịch phẩy tay, không đáng bao nhiêu tiền, không đáng nhắc đến. Quan trọng là mọi người vui vẻ, em gái tôi vui, đúng không? Mọi người đồng thanh hô, đúng. Lý Điềm Nhi và những người khác ngồi một bên, giống như người ngoài cuộc, vô cùng ngượng ngùng. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn nhìn nhau, đã âm thầm kéo giãn khoảng cách với Lý Điềm Nhi, rồi đi về phía Trương Giai Giai. Mặc dù trước đây họ cũng không ưa Trương Giai Giai, nhưng cũng chỉ theo Lý Điềm Nhi xa lánh cô ấy, chứ không làm gì quá đáng. Nói trắng ra, hai người này chính là cỏ hai bên bờ, gió bên nào mạnh thì theo bên đó. Bây giờ thấy Trương Giai Giai được thế, vội vàng chạy đến nịnh nọt. Giai Giai, bộ quần áo này của cậu đẹp quá, mua ở đâu vậy? Á, bộ đồ này là mua ở Hoa Sa, anh trai tôi đích thân chọn cho tôi. Quả không hổ danh là anh Trương, gu thẩm mỹ tốt thật, trời ơi, người ta ghen tị với cậu quá. Đúng vậy, tôi cũng muốn có một người anh trai tốt như vậy. Nhưng mà bộ đồ này còn phải xem ai mặc, mặc trên người cậu mới đẹp. Nếu đổi người khác, chưa chắc đã mặc đẹp được. Hai người đột nhiên thay đổi thái độ đến nịnh nọt, lúc đầu Trương Giai Giai còn hơi không quen. Nhưng nhìn thấy người trước giờ không thèm để cô vào mắt lại đến nịnh nọt lấy lòng, cảm giác này thật sự là quá đã. Lý Điềm Nhi tức giận đến mức bốc hỏa, trong lòng hận chết hai kẻ phản bội này. Nhưng cô ta vừa tức vừa vội, lại chẳng có cách nào. Ai bảo Trương Giai Giai hơn cô ta về mọi mặt, giỏi hơn cô ta chứ. Học hành, công việc, cô đều hơn cô ta. Gia thế và nhan sắc mà Lý Điềm Nhi tự hào nhất trước đây giờ cũng bị Trương Giai Giai đè bẹp thành tro. Khó khăn lắm mới câu được một anh chàng nhà giàu làm bạn trai, còn bị anh trai của cô đè bẹp. Giờ cô ta chỉ còn hy vọng người phụ nữ mà Trương Giai Giai gọi đến không phải là Tô Minh Ngọc thật, rồi sẽ có một cuộc đảo ngược lớn, để cô ta hả hê. Mọi người đều ăn rất vui vẻ, chỉ có Thẩm Giật và Lý Điềm Nhi là liên tục nhìn chằm chằm vào Trương Dịch và Trương Giai Giai, trong mắt âm u như muốn nhỏ ra nước. Thời gian trôi qua từng chút một, thoáng chốc đã hơn 1 tiếng đồng hồ. Mọi người đã hơi say, nhưng vẫn chưa thấy Tô Minh Ngọc đến. Nhưng lúc này,
đồ ăn trên bàn đã ăn gần hết, rượu cũng đã uống thỏa thích. Một bữa tiệc thông thường, đến giai đoạn này cũng gần kết thúc. Lớp trưởng Vương Thiếu Huy nhìn tình hình của mọi người, cười nói, hôm nay cũng uống gần đủ rồi, hay là mọi người về trước đi, về nghỉ ngơi cho khỏe. Trương Dịch thấy vậy thì gật đầu, được, lúc về thì đi chậm thôi, tôi thấy mọi người uống cũng không ít. Sao mà ít được? Hôm nay toàn bộ rượu trên bàn đều là rượu ngon, rượu Tây là Remy Martin Blackburn, rượu đỏ là Bordeaux Leighton Estate nhập khẩu từ Pháp, rượu trắng thì là Mao Đài Phi Thiên. Những loại rượu ngon này khi uống vào không thấy nồng, nhưng uống xong thì rượu ngấm rất nhanh. Vài nam sinh ở bàn khác đã ngã lăn quay, chắc về phải nằm một ngày. Mọi người thấy vậy đều đứng dậy, được, chúng tôi về đây. Lúc này, Thẩm Dật và Lý Điềm Nhi mới có chút sốt ruột. Mọi người đợi đã, đừng vội về, chúng ta còn khách quan trọng chưa gặp. Thẩm Dật nhìn Trương Dịch, lần này khóe miệng cuối cùng cũng có thể đắc ý nhếch lên. Vừa nãy anh Trương không phải gọi điện nói là sẽ để cô Tô Minh Ngọc đến sao? Giờ đã hơn 1 tiếng rồi, người vẫn chưa đến. Nếu chúng ta cứ thế mà đi thì có phải là hơi vô tình quá không? Hắn ta đã khẳng định, Trương Dịch vội vàng muốn đi là vì hắn không gọi được Tô Minh Ngọc. Hừ, lần này để hắn ta nắm được cơ hội. Vương Thiếu Huy có vẻ hơi không thoải mái, hắn ta nhìn Trương Dịch, trong lòng cũng hơi đồng tình với lời Thẩm Dật nói. Dù sao thì đó cũng là người đứng thứ hai của tập đoàn Thịnh Thế, nói gọi là gọi được sao. Hắn ta để mọi người đi trước cũng là vì muốn giữ chút thể diện cho Trương Dịch, dù sao thì hắn cũng mời nhiều người như vậy đi ăn mà. Vì vậy, hắn ta đứng ra hòa giải, có lẽ cô Tô đang bận. Một tập đoàn lớn có nhiều việc, chúng ta đều hiểu mà. Phía sau cũng có một chàng trai hét lên, đúng vậy, Thẩm Dật, anh không phải là bạn tốt của Tô Minh Ngọc sao, gặp nhiều hay ít thì có sao đâu. Thẩm Dật hừ lạnh một tiếng không vui, tôi chỉ không thích người khác mượn danh bạn tôi để lừa đảo. Hắn ta chỉ tay vào Trương Dịch, cười lạnh, từ đầu đến cuối anh ta đều đang diễn kịch, anh ta vốn không phải người giàu có, anh ta cũng không quen Tô Minh Ngọc. Hôm nay tâm trạng của Thẩm Dật rất tệ, vốn dĩ được mời đến đây là để giúp bạn gái Lý Điềm Nhi chống lưng. Nhưng không ngờ, mặt mũi của mình lại bị Trương Dịch quét sạch, mất mặt đến tận cùng. Vì vậy, hắn ta đã uống không ít rượu, mượn hơi men, trực tiếp trút hết một bụng tức giận. Mọi người không ngờ Trương Dịch lại không nể mặt như vậy, nhưng lại không biết mở lời như thế nào, đều ngượng ngùng đứng tại chỗ. Đối mặt với lời buộc tội của Thẩm Dật, Trương Dịch lại rất bình tĩnh, hắn ta ngồi trên ghế nhìn Thẩm Dật một cách tĩnh lặng, sau đó nở một nụ cười như người cha già. Ồ, thật sao? Ha ha, Thẩm Dật lắc đầu, chỉ tay vào Trương Dịch nói, anh đừng giả vờ với tôi nữa. Hôm nay anh giả vờ rất giống, nhưng rất tiếc, một chi tiết nhỏ đã bại lộ thân phận của anh. Hắn ta vừa nói vừa cầm ly rượu vang đỏ trên bàn, sau đó nhìn Trương Dịch nói, ly này là Plato, rượu vang đỏ vùng Burgundy của Pháp. Khi uống rượu vang đỏ, phải dùng ngón tay kẹp lấy cổ ly, không được chạm vào thành ly. Bởi vì rượu vang đỏ có yêu cầu rất cao về nhiệt độ, sau khi lòng bàn tay chạm vào thành ly, nhiệt lượng tỏa ra sẽ ảnh hưởng đến hương vị của rượu vang đỏ. Hắn ta giả vờ uống một ngụm một cách tao nhã, sau đó khinh thường nhìn Trương Dịch, nhưng tư thế của anh hoàn toàn không đúng, từ đầu đến cuối đều là lòng bàn tay áp vào thành ly. Tôi không tin một người giàu có lại không hiểu ngay cả quy tắc này. Hắn ta chỉ vào Trương Dịch, tự tin nói, anh, lộ tẩy rồi. Mọi người kinh ngạc nhìn Trương Dịch và Thẩm Dật, không ngờ xung đột lại leo thang nhanh như vậy. Anh ta nói có đúng không? Đúng vậy, khi tôi học lớp nghi thức phương Tây, giáo viên của chúng tôi đã nói về điều này. Nói như vậy, Trương Dịch thực sự là... Trên mặt Lý Điềm Nhi cũng nở một nụ cười vui vẻ, đưa tay ôm lấy cánh tay của Thẩm Dật, nói với Trương Giai Giai, Giai Giai, mọi người đều là bạn học. Cậu không cần phải dùng cách này để lừa chúng tôi đâu. Lưu Nguyệt và Trịnh Văn thấy vậy cũng lặng lẽ nâng ly rượu đứng sang một bên. Mọi người vây quanh Trương Dịch và Trương Giai Giai, dường như đang chờ họ đưa ra lời giải thích. Lúc này, trong lòng Trương Giai Giai có chút hoảng hốt, nghi thức ăn uống gì đó, cô ấy thực sự không hiểu. Chỉ có Trương Dịch, vẫn rất bình tĩnh. Hắn ta liếc nhìn Thẩm Dật, vẻ mặt kiêu ngạo của đối phương như đang tuyên bố chiến thắng của mình. Trương Dịch cười cười, sau đó bất lực lắc đầu. Anh này, anh thực sự rất thú vị. Hắn vừa nói vừa đưa tay mở một chai rượu Mao Đài Phi Thiên trị giá gần 2.000 tệ, sau đó trước sự chứng kiến của mọi người, hắn đổ ục ục toàn bộ vào đĩa thức ăn trước mặt. Ôi trời ơi, anh ta đang làm gì vậy? Thật là lãng phí. Anh ta không uống thì đưa cho tôi, một chai 2.000 đồng lận đấy. Sau khi Trương Dịch đổ hết cả một chai rượu, anh ta ném chai trong tay sang một bên, sau đó nhìn Thẩm Dật nói, hiểu chưa? Thẩm Dật ngơ ngác, anh có ý gì? Trương Dịch cười lạnh, loại rượu 2-3 ngàn một chai này, tôi thật không biết anh uống nó để cầu kỳ cái gì. Có phải người càng không có tiền thì càng thích cầu kỳ không? Hơn nữa anh nói với tôi về quy tắc uống rượu vang, tôi nói cho anh biết,
Tôi có tiền, tôi dùng Lafite 82 để ngâm chân cũng được. Trương Dịch không phải không hiểu cách uống rượu vang, nhưng hắn cũng biết cái gọi là quy tắc uống rượu về cơ bản đều là vớ vẩn. Trước đây hắn làm kinh doanh từng đến Pháp, đến cả những nhà máy rượu nổi tiếng. Một chuyên gia nếm rượu đã nói với hắn rằng, thực ra một ly rượu bạn uống nhiều nhất chỉ mất vài phút, sự thay đổi nhiệt độ đó không ảnh hưởng đến chất lượng rượu. Rốt cuộc thì sau khi rót rượu vang ra, nó không thể duy trì nhiệt độ không đổi 16 độ. Còn cái gọi là tư thế chuẩn, cũng chỉ là một nghi thức mà thôi. Đó đều là vớ vẩn. Thẩm Dật không nghe, bây giờ tôi không tin lời anh nói. Còn nói anh quen Tô Minh Ngọc, cô ấy đâu, cô ấy ở đâu? Thẩm Dật đắc ý, cảm thấy cơ hội lật ngược tình thế của mình cuối cùng cũng đến rồi, nhất định phải bám chặt lấy vấn đề này của Trương Dịch không buông. Trương Dịch bất lực cười, biểu cảm như đang nhìn một con khỉ đang gào thét với mình. Ban đầu, tôi định tha cho anh, kết quả là anh nhất quyết muốn tự mình bị mất mặt, vậy thì tôi cho anh cơ hội này vậy. Ngay lúc này, cửa phòng bao kéo kẹt một tiếng bị đẩy ra. Ai tìm tôi? Một giọng nữ lạnh lùng dễ nghe truyền đến từ cửa. Tất cả mọi người vô thức nhìn về phía đó, chỉ thấy một mỹ nhân băng sơn với mái tóc dài ngôi giữa chảy chuốt gọn gàng, trang điểm tinh tế đẩy cửa bước vào. Khuôn mặt cô không có biểu cảm gì, đôi môi đỏ tươi yêu kiều quyến rũ, đôi mắt to toát lên khí chất khiến người ta không dám nhìn thẳng. Thật sự là đẹp đến mức không gì sánh được, nhưng lại khiến người ta không dám đến gần. Mỹ nhân băng sơn của tập đoàn Thịnh Thế, nữ phù thủy trong truyền thuyết, Tô Minh Ngọc. Cả phòng bao im lặng, chỉ còn lại tiếng giày cao gót của Tô Minh Ngọc dẫm trên sàn nhà. Sau khi nhìn thấy Trương Dịch, khóe miệng cô mới nở một nụ cười, như một đóa sen tuyết nở rộ trên băng sơn. Tổng giám đốc Trương, xin lỗi, đường hơi tắc nên tôi đến muộn. Cô bước từng bước đến bên Trương Dịch bằng đôi chân dài tròn trịa thon thả, mỉm cười nói. À, không sao, tôi đang định nói là giờ cao điểm tan tầm, đường sẽ tắc xe. Trương Dịch cười nói. Trương Giai Giai bên cạnh nhìn người phụ nữ quyền lực nổi tiếng trong giới thương mại thiên hải này, trong nháy mắt đã bị nhan sắc xinh đẹp và khí thế mạnh mẽ của cô thu hút. Chị chính là chị Tô Minh Ngọc đúng không? Rất vui được gặp chị. Cô ấy nói với vẻ ngưỡng mộ. Tô Minh Ngọc cúi đầu nhìn Trương Giai Giai, nụ cười lập tức trở nên thân thiện. Chắc em là Giai Giai nhỉ? Chị cũng rất vui khi được gặp em. Ba người họ trò chuyện rất vui vẻ, còn những người khác trong phòng riêng thì chủ động giữ khoảng cách. Rất nhiều người trong số họ đều biết Tô Minh Ngọc, với tư cách là sinh viên tốt nghiệp của Đại học Hải Phong, giờ đây họ rất quan tâm đến tin tức của các tập đoàn lớn ở Thiên Hải. Khuôn mặt của Tô Minh Ngọc đã xuất hiện rất nhiều trên báo chí. Chính chủ, đây chắc chắn là chính chủ. Sự thật đã sáng tỏ, Trương Dịch thực sự quen biết Tô Minh Ngọc, hơn nữa xem ra mối quan hệ của hai người không bình thường. Mọi người nhìn Thẩm Dật với ánh mắt chế giễu, không biết lúc này hắn ta sẽ ứng phó thế nào. Khuôn mặt của Thẩm Dật tái nhợt, rượu trong bụng cũng hóa thành mồ hôi mà toát ra ngoài. Hắn ta làm sao có thể ngờ được, Trương Dịch thực sự có thể gọi Tô Minh Ngọc đến. Trương Dịch rốt cuộc là người như thế nào? Bây giờ Thẩm Dật rất muốn tìm một cái lỗ để chui vào, hoặc Trương Dịch và những người khác trực tiếp rời đi, coi như không nhìn thấy hắn ta. Nhưng khi Trương Dịch quay đầu lại, hắn ta mới nhận ra sự thật. Minh Ngọc, người này được cho là bạn thanh mai trúc mã của cô còn không đến chào hỏi sao? Trương Dịch chỉ vào Thẩm Dật nói với Tô Minh Ngọc. Ánh mắt dịu dàng của Tô Minh Ngọc nhìn sang, trong nháy mắt trở nên nghiêm nghị và lạnh lùng. Cô khoanh tay, đi đôi giày cao gót sắc nhọn bước tới, nhìn Thẩm Dật từ trên cao xuống hỏi, anh là ai?